같이 기도하고 Chúng ta cùng 시작하겠습니다. cầu nguyện để bắt đầu nhé. 사랑과 은혜가 풍성하신 우리 아버지 하나님, 저희를 구원해 주심에 진심으로 감사드립니다. Đức Chúa Trời là Cha của chúng con, là đấng đầy dẫy tình yêu thương và lòng thương xót. Chúng con thực sự cảm tạ Chúa vì Ngài đã cứu rỗi chúng con. 죄인으로 태어나 소망 없이 살아가던 저희들을 긍휼히 여겨 주시고 또 사랑해 주셔서 예수님의 보혈로 구원해 주심을 너무나 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con vốn dĩ là những tội nhân sinh ra trong tội lỗi, bước đi trong tội lỗi. Thế nhưng mà Ngài đã đói đến chúng con, thương xót chúng con và đã dùng huyết báu của Đức Chúa Giêsu tẩy sạch tội lỗi của chúng con một lần đủ cả. 아직 남아있는 이 죄성 때문에 또 연약함 때문에 넘어질 때도 있지만 주께서 일으켜 주시고 또 주님 뜻대로 살아갈 수 있도록 도와주심도 감사드립니다. Chúa ơi, đôi khi bởi vì sự yếu đuối cũng như bản tính tội lỗi vẫn còn trong thể xác này khiến cho chúng con bị vấp ngã. Thế nhưng mà chúng con cảm tạ Chúa vì mỗi lúc như vậy Ngài đã luôn nâng đỡ chúng con, vực dậy chúng con. 늘 저희의 마음과 또 상황에 관심을 가져주시고 필요한 말씀들로 인도해 주심도 감사드립니다. Chúng con cũng dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài luôn đoái đến hoàn cảnh của chúng con, biết rõ hoàn cảnh của chúng con và cung cấp cho chúng con lời của Chúa cần thiết. 이 시간 함께 하시는 하나님께서 저희 모든 사람의 마음을 붙잡아 주시고 또 일으켜 주시옵소서. Chúa ơi, vào thì giờ này đây, nguyện xin Chúa hãy ở cùng với chúng con, cùng với từng người và nắm chặt, nâng đỡ đến tấm lòng của từng người chúng con. 마음을 다하여 주님을 섬기며 살다가 주님 배울 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài cũng giúp đỡ chúng con để chúng con có thể sống một đời sống dâng trọn lòng của mình lên cho Chúa và được gặp Ngài. 몸이 아프신 분들 또 고난 가운데 있는 분들 주께서 친히 붙들어 주시고 위로해 주시옵소서. Những ai đang ở trong khổ nạn và những ai đang trong sự đau đớn bệnh tật thì nguyện xin Chúa Ngài hãy đích thân nâng đỡ và an ủi cho các anh chị em đó. 우리 중에 아직 이 귀한 은혜의 복음을 깨닫지 못한 분들이 있다면 주께서 도와주셔서 한 사람도 주님 앞에 이뤄지지 않도록 긍휼을 베풀어 주시옵소서. Chúa ơi, nếu như trong chúng con ở đây có ai vẫn chưa nhận biết rõ ra ân điển tiền lành của Chúa thì nguyện xin Chúa Ngài hãy ban lòng thương xót và giúp đỡ để cho tất cả những người đó đều có thể nhận biết ra tiền lành của Chúa và để không một ai bị lạc mất. 베트남 지역에 전도의 문을 더욱 열어 주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài cũng mở cánh cửa truyền giảng ở Việt Nam này hơn nữa. 더 많은 분들이 구원받고 주께 돌아올 수 있도록 저희를 사용하여 주시옵소서. Nguyện xin Chúa hãy sử dụng chúng con để thông qua chúng con sẽ có nhiều người hơn nữa nhận được sự cứu rỗi và quay trở về với Chúa. 오늘 이 시간 자비로우신 주님의 손길에 의지합니다. Và thì giờ ngày hôm nay chúng con cũng chỉ xin nương cậy vào bàn tay nhân từ của Chúa. 고마우신 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Đức Chúa Giêsu là đấng đáng để chúng con dâng lời cảm tạ. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 구약 성경 역대하 16장입니다. Chúng ta mở sách Kinh Thánh Cựu Ước ạ. Sách Sử Ký 2 ạ. Đoạn 16 ạ. 역대하 16장 Sử Ký 2 đoạn 16 ạ. 7절에서 10절입니다. Sử Ký 2 đoạn 16 từ câu 7 đến câu 10 ạ. 때에 선견자 하나니가 유다 왕 아사에게 나와서 이르되 왕이 아람 왕을 의지하고 왕의 하나님 여호와를 의지하지 아니한 고로 아람 왕의 군대가 왕의 손에서 벗어났나이다. Trong khi ấy, nhà tiên kiến Hanani đến gặp Asa, vua Juda và nói: vì vua nương cậy vua Aram mà không nương cậy Giê-hô-va Đức Chúa Trời của vua, nên đạo quân vua Aram đã thoát khỏi tay vua. 구스 사람과 룹 사람의 군대가 크지 아니하며 말과 병거가 심히 많지 아니하더이까 그러나 왕이 여호와를 의지한 고로 여호와께서 왕의 손에 붙이셨나이다. Quân Cút và Gia-li-bi chẳng phải là một lực lượng hùng hậu sao? Chiến xa và kỵ binh của chúng chẳng phải rất đông đảo sao? Dù vậy, vì vua nhờ cậy Đức Giê-hô-va nên Ngài phó chúng vào tay vua. 9절은 같이 읽겠습니다. Câu 9 chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 여호와의 눈은 온 땅을 두루 감찰하사 전심으로 자기에게 향하는 자를 위하여 능력을 베푸시나니 이 일은 왕이 망령되이 행하였은즉 이후부터는 왕에게 전쟁이 있으리이다 하매.
아사가 노하여 선견자를 옥에 가두었으니 이는 그 말에 크게 노하였음이며 그때의 아사가 또 몇 백성을 학대하였더라. Asa nổi giận với nhà tiên kiến và bỏ tù người vì vua rất tức giận về người về việc ấy. Trong lúc đó Asa cũng đàn áp một số người khác trong dân. 9절에 보시면 여호와의 눈은 온 땅을 두루 감찰하사 전심으로 자기에게 향하는 자를 위하여 능력을 베푸시나니 라고 하셨습니다. Ở trong câu 9 có nói là vì mắt của Đức Giê-hô-va soi xét khắp thế gian để giúp sức cho người nào chọn lòng đối với Ngài ạ. 이 말씀은 하나님을 향한 전심을 잃어버렸던 아사 왕에게 해주신 말씀입니다. Và lời này chính là lời mà Chúa nói với Asa, là một người đã từng chọn lòng đối với Đức Chúa Trời nhưng bây giờ đã đánh mất đi cái sự chọn lòng đó ạ. 아사 왕은 남유대 세 번째 왕입니다. Asa là vị vua thứ 3 của Nam Juda. 그는 하나님을 전심으로 사랑했던 사람이었습니다. Ông đã từng là một người chọn lòng yêu mến Đức Chúa Trời ạ. 그래서 이 하나님을 전심으로 하나님을 향하는 자를 위해 능력을 베푸신다는 이 말씀대로 하나님께 능력을 받았던 사람이에요. Thế là ông theo đúng như lời Kinh Thánh có nói rằng Đức Chúa Trời giúp sức ban năng lực cho người nào chọn lòng đối với Ngài ạ. Thì Asa là một người đã từng nhận được cái sự ban sức cũng như là năng lực của Đức Chúa Trời ban cho ạ. 아사 왕은 종교 개혁을 일으켰습니다. Asa là một người đã có cái cuộc cải cách tôn giáo ạ. 남유다에 있었던 우상들을요 다 없애버렸어요. Ông đã dẹp bỏ hết tất cả các thần tượng ở Nam Juda. 심지어 이 아사 왕의 어머니가 우상을 만들었었는데 Thậm chí là mẹ của vua Asa này đã làm ra thần tượng ạ. 그걸 보고 이 어머니 태후의 위치를 박탈시켜 버렸습니다. Và khi mà thấy cái hình ảnh như thế vậy thì vị vua Asa này đã cách chức thái hậu của mẹ mình ạ. 그러니까 하나님을 섬기는 데 있어서 정말 인정사정 보지 않았던 사람이 아사 왕이었어요. Tức là vị vua Asa là một cái người phục vụ Đức Chúa Trời một cách trung tín đến cái mức mà không quan tâm đến tình người ạ. 그런 아사 왕을 보면서 많은 유다 백성들이 하나님께 돌아왔습니다. Tuy nhiên khi mà nhìn thấy hình ảnh như thế của vua Asa thì có nhiều người dân chúng đã quay trở về với Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 우리 신약 시대 표현으로 말씀드리면요, 그리스도의 향기를 듬뿍 뿜었던 사람이었던 거예요. Tức là nói theo cái cách ở thời Tân Ước hiện nay của chúng ta thì vị vua Asa chính là một cơ đốc nhân chính là một người đã tỏa ngát được cái hương thơm của Đấng Christ ạ. 그 덕분에 아사 왕과 남유다 백성들은 하나님이 주시는 평안을 누릴 수 있었습니다. Và nhờ đó mà dân chúng sống ở trong thời vị vua Asa đó đã được hưởng sự thái an hòa bình ạ. 자, 그런데 시간이 어느 정도 흘렀습니다. Nhưng mà thời gian qua đi ạ, 늘 한결같을 줄 알았던 아사의 마음도 변했습니다. cái tấm lòng của Asa tưởng chừng như là sẽ trước sau như một, luôn luôn trung tín với Chúa như vậy, chọn lòng với Chúa như vậy. 하나님을 향한 마음이 전심이었던 아사 왕의 마음이요 냉랭해졌습니다. Nhưng mà cái tấm lòng chọn lòng của Asa đối với Đức Chúa Trời đã trở nên nguội lạnh đi ạ. 그때 하나님께서는 그런 아사를 그냥 방치해 두지 않으셨어요. Và lúc đó thì Đức Chúa Trời đã không có bỏ mặc kệ Asa đâu ạ. 그가 자신의 마음을 한번 돌아볼 수 있는 기회를 주셨습니다. Mà Đức Chúa Trời đã ban cho Asa có cái cơ hội để ông có thể nhìn nhận lại bản thân mình ạ. 북이스라엘이 남유다에 쳐들어오는 것을 허락하셨습니다. Đức Chúa Trời đã cho phép việc Bắc Israel tấn công Nam Juda. 그 전에 이 아사 왕이 구스와 전쟁 때는요 하나님을 의지해서 승리를 했었거든요. Trước đó trong cái cuộc chiến với quân Cút thì bởi vì Asa dựa dẫm vào Đức Chúa Trời nên Đức Chúa Trời đã giúp cho Asa chiến thắng trong trận chiến với quân Cút ạ. 그런데 하나님을 향한 마음을 잃었던 아사 왕이 이번에는 아람 왕 베나단에게 도와달라고 부탁을 합니다. Nhưng mà bởi vì lần này thì vua Asa đã đánh mất đi cái sự chọn lòng đối với Đức Chúa Trời nên khi cuộc chiến tranh với Bắc Israel xảy ra thì vua Asa này lại đi nhờ sự giúp đỡ của 베나단. của Ben-Hadad là vị vua của Aram ạ. 그러니까 아사 왕이 성전의 보물들 그리고 왕궁의 보물들을 이 베나단에게 주면서 도와달라고 부탁을 해요. Asa dâng báu vật của đền thờ và báu vật của hoàng cung cho Ben-Hadad vua của Aram và nhờ giúp đỡ ạ. 하나님을 의지했던 아사 왕이 사람을 의지하고 있는 겁니다. Tức là vốn là một vị vua dựa dẫm vào Đức Chúa Trời như vậy nhưng bây giờ đây lại đi dựa dẫm vào con người ạ. 아사 왕의 마음이 전과 같지 않다라는 것을 알 수 있는 대목이에요. Và đây chính là một cái điểm mấu chốt giúp cho chúng ta có thể biết được rằng vị vua Asa bây giờ không cái tấm lòng của vua Asa bây giờ không giống như trước kia nữa ạ. 그리고 그때 하나님께서요 하나님의 사람 하나니를 아사 왕에게 보내셨습니다. Và lúc đó thì Đức Chúa Trời đã sai người của Đức Chúa Trời tên là
Hanani đến với Aram ạ? Dạ. Asa. 하나님께서 하나님의 사람을 아사 왕에게 보내셨어요. Đức Chúa Trời đã sai Hanani là người của Đức Chúa Trời đến với Asa. 그 하나님은 아사 왕의 현재의 잘못을 지적했습니다. Và Hanani đã chỉ trích về cái hành động hiện tại sai trái của vua Asa. 왕이시여, 왕이 이번에 하나님을 의지하지 않으시고 아람 왕을 의지했습니다. Thưa vua, vua bây giờ không có dựa dẫm vào Đức Chúa Trời nữa, mà hiện tại bây giờ vua đang đi dựa dẫm vào vua của Aram. 그리고 하나님은요, 아사 왕이 전심이었을 그때의 마음을 일깨워주는 말을 했어요. Và sau đó thì Hanani đã nói ra cái lời để đánh thức lại cái tấm lòng trọn lòng của Asa đối với Đức Chúa Trời trước kia. 왕이시여, 구스의 그 심이 많은 군대가 많은 병거를 이끌고 왔을 때 그때 왕이 하나님을 의지해서 승리하지 않았습니까? Thưa vua, chẳng phải là lúc quân Cút và quân Libya dẫn nhiều quân đến để chiến đấu với vua như vậy, thì lúc đó chẳng phải vua đã dựa dẫm vào Đức Chúa Trời và Đức Chúa Trời đã giúp đỡ cho vua và vua đã đại thắng trong cái cuộc chiến đó hay sao? 그때 하나님이 적을 아사 왕의 손에 붙여 주셨습니다. Chẳng phải là lúc đó Đức Chúa Trời đã cho dính quân Cút đó vào trong tay của vua hay sao? 여호와 하나님께서는 온 땅을 두루 감찰하사 전심으로 자기에게 향하는 자를 위하여 능력을 베풀어 주십니다. Bởi vì Đức Chúa Trời là đấng mà mắt của Ngài soi xét khắp thế gian để giúp sức cho người nào chọn lòng đối với Ngài. 아사 왕이 그 말을 들었을 때 어떤 마음이었을까요? Khi mà vị vua Asa nghe cái lời đó thì tấm lòng của vua cảm thấy thế nào ạ? 아, 그렇지. Đúng vậy. 내가 전심이었을 때 하나님의 능력을 받았었는데. Lúc mà mình chọn lòng đối với Đức Chúa Trời thì mình đã nhận được sức lực, năng lực từ Đức Chúa Trời. 내가 그때 하나님만 의지했었는데. Lúc đó mình chỉ dựa dẫm vào Đức Chúa Trời thôi. 그때 정말 기뻤었는데. Lúc đó mình thực sự cảm thấy rất vui mừng. 하나님께서 하나님의 선지자를 통해서 아사 왕에게 딱 맞는 말씀을 해주신 거라고 생각해요. Và thầy thì nghĩ rằng Đức Chúa Trời đã thông qua nhà tiên kiến Hanani này để nói một cái lời phù hợp nhất với vị vua Asa lúc bấy giờ ạ. 그러니까 하나님께서는요, 아사 왕의 마음을 회복시켜 주시고 싶었던 것 같아요. Tức là có vẻ như là Đức Chúa Trời Ngài muốn khôi phục lại tấm lòng của vị vua Asa này ạ. 그래서 아사 왕이 예전처럼 전심으로 하나님 앞에 살아갈 수 있도록요. Và để nhờ đó mà vị vua Asa có thể sống trọn lòng, chăm chỉ với Đức Chúa Trời giống như trước kia ạ. 이어서 하나님은 경고합니다. Và sau đó Hanani có cảnh cáo như thế này. 왕이 아람 왕을 의지한 것은 미련하게 행한 겁니다. Việc vua dựa dẫm vào vua Aram đó là một cái hành động ngu dại. 이후부터는 전쟁이 많을 겁니다. Và kể từ giờ về sau thì vua sẽ gặp nhiều trận chiến tranh khác nhau. 하나님은요, 이 아사 왕이 마음을 돌이켜서 전과 같이 살 수 있도록 이야기를 해준 거라고 생각을 해요. Và thầy thì nghĩ rằng Hanani đã nói ra những cái lời đó để có thể nhắc nhở lại và khôi phục lại tấm lòng trọn lòng của Asa đối với Đức Chúa Trời như trước kia. 그런데 아사 왕은 그 하나님의 사랑이 담긴 책망을 듣고 마음을 돌이키지 않았습니다. Nhưng mà khi mà Asa nghe cái lời trách mắng ẩn chứa cái tình yêu thương của Đức Chúa Trời như vậy thì lại không có hối cải ăn năn ạ. 오히려 화를 내서요, 하나님의 선지자를 감옥에 넣어버렸어요. Mà trái lại vua còn tức giận rồi nhốt nhà tiên kiến Hanani lại vào trong ngục ạ. 그러니까 하나님의 책망을 버린 겁니다. Tức là vua đã vứt bỏ đi cái lời của trách của Đức Chúa Trời ạ. 그 이후에 아사 왕의 삶이 어떻게 됐을까요? Và sau đó thì cái cuộc sống của vua Asa trở nên như thế nào ạ? 하나님을 믿지 않는 사람들과 크게 다를 바 없는 삶을 살았습니다. Tức là kể từ lúc đó trở đi thì vua Asa đã không thể nào mà đã sống một cái cuộc sống không có khác biệt mấy với những cái người không tin Chúa ạ. Và đấy là một cái điều thực sự rất là đáng tiếc ạ. 하나님의 책망을 듣고 돌이켰다면 얼마나 좋았을까요? Khi mà nghe lời của trách từ Hanani như vậy mà Asa hồi tâm ăn năn thì tốt đẹp biết bao ạ. 우리도 신앙생활을 하다 보면요, 마음이 예전 같지 않을 때가 있습니다. Khi mà chúng ta thực hiện đời sống đức tin, đôi lúc có những lúc thì tấm lòng của chúng ta không được như trước kia ạ. 한때는 하나님을 향한 마음이 전심이었습니다. Có một thời tấm lòng của mình hướng đến Đức Chúa Trời là chọn lòng đối với Đức Chúa Trời ạ. 그 누구보다 하나님을 사랑했었습니다. Mình yêu thương Đức Chúa Trời hơn bất cứ ai khác. 그 무엇보다 하나님을 사랑했었습니다. Mình đã yêu thương Đức Chúa Trời hơn bất cứ thứ gì khác ạ. 내 마음과 내 삶을 온전히 하나님께만 드리고 싶었습니다. Và lúc đó thì mình chỉ muốn dâng trọn cái tấm lòng và đời sống của mình lên cho Chúa thôi. 지금도 그러신 분들이 있죠. Bây giờ cũng có những người như vậy đúng không ạ?
이 세상과 세상 것에 마음이 뺏기기 싫어서 정말 하루하루 치열하게 살았을 때가 있습니다. Cũng có những lúc bởi vì mình ghét tấm lòng của mình bị cướp mất đi bởi thế gian và những thứ của thế gian, nên là mình đã sống rất là chăm chỉ chọn lòng đối với Đức Chúa Trời ạ. 지금도 그러실까요? Nhưng mà liệu rằng bây giờ tấm lòng của mình có được như vậy nữa không ạ? 아니면 마음이 좀 냉랭해졌을까요? Hay là tấm lòng của mình bây giờ đã trở nên nguội lạnh rồi ạ? 아사처럼 우리 마음이 하나님 앞에 식어버릴 때도 있습니다. Cũng có đôi lúc tấm lòng của chúng ta trở nên nguội lạnh trước mặt Đức Chúa Trời, giống như vị vua Asa này ạ. 매너리즘에 빠져서 더웁지도 않고 차갑지도 않은 마음으로 살아갈 때도 있습니다. Cũng có những cái lúc mà chúng ta bị chìm đắm trong những cái thói quen thói cũ, cảm thấy không có thích thú nữa, nên là bị tấm lòng trở nên hâm hầm, không nóng cũng không lạnh. 하나님을 향한 그 전심을 회복하고 싶은데 마음대로 잘 되지 않을 때도 있어요. Mặc dù mình muốn khôi phục lại cái sự chọn lòng đối với Đức Chúa Trời, thế nhưng mà nó lại không có được diễn ra như ý mình muốn ạ. 그때 우리는 어떻게 해야 될까요? Và lúc như vậy thì chúng ta cần phải làm như thế nào ạ? 어떻게 우리의 전심을 회복할 수 있을까요? Làm thế nào để chúng ta có thể khôi phục lại được sự chọn lòng đối với Chúa ạ? 그 답을 찾아보려고 합니다. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm ra câu trả lời đó ạ. 이 아사 왕이 하나님 앞에 전심이었을 때는요, 이런 삶의 모습들이 나타났었습니다. Khi mà vị vua Asa chọn lòng đối với Đức Chúa Trời thì đã xuất hiện ra những cái hình ảnh đời sống như thế này ạ. 우리도 그렇습니다. Và chúng ta cũng như vậy thôi ạ. 먼저 아사 왕이 하나님을 전심으로 사랑했을 때는 무조건 하나님 우선주의였어요. Trước tiên khi mà vị vua Asa chọn lòng đối với Đức Chúa Trời thì vua đã luôn ưu tiên Đức Chúa Trời trước ạ. 하나님 뜻이 우선이었어요. Ưu tiên ý muốn của Đức Chúa Trời trước ạ. 여기 역대하 14장 Chúng ta mở sách Sử ký 2 đoạn 14 ạ. 1절입니다. Sử ký 2 đoạn 14 câu 1 ạ. 읽어주세요. Abijah an giấc cùng tổ phụ mình và được an táng trong thành David. Thái tử Asa lên ngài kế vị. Trong thời trị vì của vua này, xứ sở được hòa bình 10 năm. 예, 아사가 왕이 됐습니다. Asa đã lên ngai vua ạ. 2절 같이 읽겠습니다. Câu 2 ạ, chúng ta cùng đọc ạ. Asa 아사가 làm điều 그 thiện và 하나님 ngay thẳng 여호와 dưới mắt Đức 보시기에 Giê-hô-va, 선과 Giê-hô-va Đức 정의를 Chúa Trời của 행하여 mình. 그 하나님은요, 그의 하나님입니다. 아사가 그의 하나님 보시기에 선과 정의를 행하여 Giê-hô-va Đức Chúa Trời của mình ở đây đó là Giê-hô-va Đức Chúa Trời của Asa, tức là Asa đã làm điều thiện và ngay thẳng dưới mắt của Giê-hô-va Đức Chúa Trời ạ. 왕정 시대 때 왕은요, 자기가 할 수 있는 걸 다 할 수 있습니다. Vào cái thời đại hoàng gia vua ấy thì vua có thể làm được tất cả những cái gì bản thân mình muốn ạ. 왕이거든요. Bởi vì là vua ạ. 그런데 아사는 왕이 돼서 자기 마음대로 한 게 아니라 Nhưng mà khi mà Asa lên ngai vua thì không phải là Asa làm theo ý mình muốn ạ. 아사 왕이 자기 보기 좋은 일을 행한 게 아니고요. Và không phải là Asa làm những cái việc mà mắt mình thấy là tốt đẹp ạ. 하나님 보시기에 선과 정의를 행했습니다. Mà Asa đã làm điều thiện và ngay thẳng dưới mắt của Đức Giê-hô-va. 이 전의 왕들이 다 그랬던 건 아니에요. Những cái vị vua trước Asa không phải là ai cũng làm như vậy đâu ạ. 그렇다고 그들이 하나님을 기쁘시게 해야 된다는 것을 몰랐던 것도 아니에요. Cũng không phải là những cái vị vua trước vua Asa này lại không biết những cái điều gì để làm đẹp lòng Đức Chúa Trời đâu ạ. 남유다의 왕이면요, 당연히 하나님을 기쁘시게 해야 된다는 거 다 압니다. Đã là vua của Nam Juda rồi thì hiển nhiên các vị vua đấy đều biết được rằng là những cái việc gì là những việc làm đẹp lòng Đức Chúa Trời ạ. 그런데 왜 그들은 아사처럼 강력하게 종교 개혁을 하지 않았을까요? Nhưng mà tại sao vào thời của những cái vị vua đó lại không có mạnh mẽ cải cách tôn giáo giống như vị vua Asa này ạ? 자기가 하고 싶은 것에 시간과 마음을 쏟았던 거겠죠. Chắc là những cái vị vua đó thì dốc đổ hết mọi cái thời gian của mình để làm những cái điều mình muốn ạ. 아사 왕은 그러지 않았습니다. Nhưng mà vị vua Asa thì không như vậy ạ. 그는 하나님 보시기에 옳은 행동을 했습니다. Asa đã làm cái điều đúng đắn dưới cái nhìn, dưới mắt của Đức Chúa Trời ạ. 아사 왕은 자기에게 주어진 권한과 자유를 하나님을 섬기는 데 사용했어요. Vua Asa đã sử dụng cái quyền hạn cũng như sự tự do mà Chúa ban cho mình vì Đức Chúa Trời ạ. 우리도 하나님께 전심일 때 그렇게 됩니다. Khi mà chúng ta chọn lòng đối với Đức Chúa Trời, chúng ta cũng có thể thực hiện được như vậy ạ. 하나님 우선이에요. Luôn ưu tiên Đức Chúa Trời trước ạ. 하나님의 일이 우선이에요. Luôn ưu tiên công việc của Đức Chúa Trời trước ạ. 내가 하고 싶은 게 없는 건 아니에요. Chứ không phải là mình không có những cái điều mà mình muốn làm đâu ạ.
내가 하고 싶은 것도 있고 Vẫn có những cái điều mình muốn làm. 욕망도 있지만 Mặc dù mình cũng có những cái dục vọng, 우리 마음이 전심일 때는 먼저 하나님이에요. nhưng mà khi mình chọn lòng đối với Đức Chúa Trời thì mình luôn ưu tiên Đức Chúa Trời trước ạ. 하나님께 전심이 아닐 때는 내가 하고 싶은 게 먼저고 내 욕망이 먼저입니다. Tuy nhiên khi mà tấm lòng của mình không có còn chọn lòng với Đức Chúa Trời nữa thì mình sẽ làm những cái việc mình muốn trước ạ. 하나님의 뜻을 몰라서 그런 게 아니에요. Không phải là bởi vì mình không biết ý muốn của Đức Chúa Trời nên mình làm như vậy đâu ạ. 알면서도 자기 중심적인 그런 삶을 고집하게 됩니다. Mà mặc dù trong khi biết như vậy rồi nhưng vẫn cứ cố chấp lấy bản thân mình làm trọng tâm và sống ạ. 하나님을 향해 전심이 아닐 때요. Đó là lúc mà không còn chọn lòng đối với Đức Chúa Trời nữa ạ. 아사 왕은 하나님 보시기에 선을 행했기 때문에 그는 우상을 제거했습니다. Bởi vì Asa đã làm điều thiện và ngay thẳng dưới mắt của Đức Giê-hô-va nên là ông đã dẹp bỏ hết các thần tượng đi ạ. 철저하게요. Một cách triệt để ạ. 3절 Trong câu 3 읽어주세요. Vua dẹp bỏ các bàn thờ của thần ngoại bang và những nơi cao, đập bể các trụ thờ và phá hủy các tượng Asera. 여기 주상이라고 하는 것은 기둥 모양으로 생긴 상인데요. 그것도 우상 숭배와 관련이 있습니다. Ở đây có nói là các trụ thờ. Các trụ thờ này thì nó là cái hình tượng mà có cái hình dạng giống như cái cột trụ ạ. Và cái này nó cũng có liên quan đến thần tượng ạ. 그리고 5절 Rồi câu 5 ạ. 읽어주세요. Vua cũng dẹp bỏ những nơi cao và các bàn thờ dâng hương khỏi các thành của Juda. Vương quốc được hòa bình dưới thời trị vì của vua. 예, 아사 왕이 나라에 있는 우상들을 없애니까요. 하나님께서 평안을 주셨어요. Bởi vì vua Asa đã dẹp bỏ tất cả các thần tượng, thế nên Đức Chúa Trời đã ban cho vương quốc của vua được hòa bình ạ. 6절 같이 읽겠습니다. Câu 6 chúng ta cùng đọc nhé. 여호와께서 아사에게 평안을 주셨으므로 그 땅이 평안하여 여러의 싸움이 없은지라. Không có chiến tranh vì Đức Giê-hô-va ban cho vua được nghỉ ngơi. 여러의 싸움이 없은지라. Trong thời kỳ này không có chiến tranh ạ. 예, 하나님을 향한 마음이 전심일 때는 삶이 단조롭습니다. Tức là khi mà tấm lòng chọn lòng đối với Đức Chúa Trời thì cái cuộc sống trở nên đơn giản và đơn thuần ạ. 우상이 없거든요. Không có thần tượng nữa ạ. 그러니까 싸움이 없어요. 마음에 갈등이 없어요. Không có chiến tranh nữa, thế nên là trong tấm lòng không có cái mâu thuẫn xung đột nữa ạ. 하나님을 향한 마음이 전심이거든요. Bởi vì tấm lòng hướng đến Đức Chúa Trời là chọn lòng ạ. 근데 하나님을 향한 마음이 식어버리면요. Nhưng mà khi mà tấm lòng hướng đến Đức Chúa Trời bị nguội lạnh đi ạ. 우상이 들어오니까 마음이 나눠집니다. Bởi vì thần tượng đi vào nên là lòng bị phân tâm ra ạ. 하나님과의 교제 시간이 현저하게 줄어들게 됩니다. Và cái thời gian thông công với Đức Chúa Trời bị giảm đi trông thấy ạ. 그리고 우상이 들어오면 갈등이 생깁니다. Và bởi vì thần tượng đi vào rồi nên là trong tấm lòng phát sinh ra những cái xung đột ạ. 하나님과 우상 사이에서 갈등을 하는 거예요. Tức là cứ xung đột mâu thuẫn giữa Đức Chúa Trời và thần tượng ạ. Bởi vì thần tượng mà bị phân vân giữa Đức Chúa Trời và thần tượng. 그러니까 마음이 평안으로 가득 찬 게 아니라 뭔가 갈등, 불안으로 ga득 차게 되는 거예요. Tấm lòng không phải là tràn đầy cái sự bình an nữa mà tràn đầy những cái sự bất an ạ. 왜냐하면 하나님을 섬겨야 되는 걸 그리스도인들은 알거든요. Bởi vì cơ đốc nhân thì biết được rằng là mình phải thờ phượng Đức Chúa Trời ạ. 그렇게 하고 싶거든요. Và muốn làm như thế vậy ạ. 우상이 들어오니까 그 마음이 나눠지는 거예요. Nhưng mà bởi vì thần tượng đi vào rồi nên là cái tấm lòng đó bị phân chia ra. 마음의 갈등, 싸움이 시작되는 겁니다. Và những cái xung đột ở trong tấm lòng bắt đầu phát sinh, bắt đầu đấu tranh với nhau ạ. 전심일 때는 그런 마음의 갈등과 싸움이 없어요. Khi chọn lòng đối với Đức Chúa Trời thì không có cái tấm lòng bị phân tâm hay là đấu tranh như vậy ạ. 뿐만 아니라 이 아사 왕이 전심이었을 때는요. 사람들을 격려하는 신앙, 사람들을 하나님 잘 섬기라고 이렇게 북돋아주는 위로하는 신앙이었습니다. Không những thế, khi vua Asa chọn lòng đối với Đức Chúa Trời thì vua Asa đã có cái đức tin là động viên, khích lệ và cổ vũ cho người khác ạ. 4절 Câu 3. 같이 읽겠습니다. 역대하 câu 4. 14장 4절입니다. Đoạn 14 câu 4 này chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 유다 vua truyền 사람을 bảo dân 명하여 Juda 그 phải 열조의 tìm kiếm 하나님 Giê-hô-va Đức Chúa 여호와를 Trời 구하게 của tổ 하며 họ, làm 그 theo luật 율법과 pháp và điều 명령을 răn của 행하게 Ngài. 하고 아사 왕은 백성들에게 하나님을 섬기라고 했습니다. Vua Asa đã nói với dân chúng rằng hãy thờ phượng Đức Chúa Trời ạ. 하나님 말씀대로 살자고 했습니다. Và khích lệ dân chúng rằng hãy sống theo lời của Đức Chúa Trời ạ. 아사 왕이 백성들에게 자기를 따르라고 하지 않았어요.
Vua Asa không có nói với dân chúng là hãy theo ta 하나님을 따르게 했습니다. mà hãy theo Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 백성들의 신앙에 관심이 많았던 거예요. Nên là vua Asa đã quan tâm nhiều đến đức tin của dân chúng ạ. 아사 왕은 백성들이 하나님 뜻대로 잘 살기를 원했던 거예요. Và vua Asa mong muốn rằng dân chúng sẽ có thể sống theo đúng như ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 우리도 하나님께 전심일 때는 다른 사람들의 신앙에 관심을 많이 갖게 됩니다. Khi chúng ta chọn lòng đối với Đức Chúa Trời thì chúng ta cũng quan tâm nhiều đến đời sống đức tin của người khác ạ. 주변 사람들에게 신앙에 관심을 갖게 돼요. Tức là chúng ta dành mối quan tâm của mình đến đời sống đức tin của người khác ạ. 같이 하나님을 열심히 잘 섬기고 싶거든요. Và muốn cùng những người khác có thể chăm chỉ phục vụ Đức Chúa Trời ạ. 그런데 하나님을 향한 전심을 잃어버리면요. Tuy nhiên khi mà mất đi sự chọn lòng đối với Đức Chúa Trời thì sao ạ? 주변 사람들의 신앙에 관심이 Thì 없어집니다. không quan tâm đến người khác thực hiện đời sống đức tin như thế nào. 가족들의 신앙에 관심이 Rồi cũng 없어집니다. không còn quan tâm đến đời sống đức tin của gia đình nữa. 형제자매들 신앙에 별로 관심이 없게 Và cũng 됩니다. trở nên không còn quan tâm mấy đến đời sống đức tin của các anh chị em khác. 구원받지 않은 사람들의 영혼에 관심이 없게 됩니다. Rồi cũng không quan tâm đến việc linh hồn khác nhận được sự cứu rỗi hay không ạ. 전심이 아니라는 거예요. Đấy là không có chọn lòng với Chúa nữa ạ. 뿐만 아니라 아사 왕이 전심이었을 때는요. 자기에게 맡겨진 일, 주어진 일에 최선을 다했습니다. Không những thế, khi vua Asa chọn lòng đối với Đức Chúa Trời thì vua đã trung tín hoàn thành hết những cái việc mình được giao ạ, và vị 6절. trí mình được giao ạ. 6절 뒤에 보시면요. 저가 견고한 성읍들을 유다에 건축하니라. Trong câu 6, vua xây dựng các thành trì kiên cố trong đất Juda. 아사 왕은 하나님의 일을 한다는 핑계로 자기 일을 게을리하지 않았습니다. Vua Asa đã không có lười biếng trong công việc của mình vì lấy cớ là làm việc của Chúa đâu ạ. 이 백성들의 안전과 평안을 위해서 이 마. 유다 땅에 많은 성읍들을 건축했어요. Mà vì sự an toàn và bình an của dân chúng mà vua đã cho xây dựng các thành trì kiên cố trong đất Juda. 여러분, 이렇게 국가적인 대규모 토목공사는요. 반드시 왕의 승인이 있어야 합니다. Thưa mọi người, để mà có thể thi công được cái công trình mà trên khắp toàn quốc như thế này thì cần phải có sự chấp thuận của vua ạ. 그러니까 아사 왕은요. 자기 직분에도 충실했던 거예요. Thế nên điều này có nghĩa là vị vua Asa này cũng đã trung tín trong cái chức vụ của mình ạ. 왕이라 그래서 왕은요. 내가 되고 싶다고 왕이 될 수 있는 게 아니잖아요. Không phải là bởi vì là vua là cứ ai cũng muốn làm vua là sẽ thành vua được đâu ạ. 근데 그 기회를, 그 직분을 정말 백성들을 위해서 사용했습니다. Nhưng mà Asa đã sử dụng cái cơ hội cũng như là cái chức vụ mình có được đó vì dân chúng ạ. 우리도 하나님께 전심일 때는 주어진 직분에 자기 일에 충실하게 됩니다. 충성하게. Khi chúng ta chọn lòng đối với Đức Chúa Trời thì chúng ta cũng trung tín và trung thành làm chọn cái chức vụ được Chúa giao ạ. 근데 하나님을 향한 마음이 잃어버리면 봉사에 게을러지게 됩니다. Tuy nhiên khi mà chúng ta mất đi sự chọn lòng đối với Đức Chúa Trời thì chúng ta trở nên lười biếng trong việc phục vụ ạ. 봉사란 게 하고 싶다고 할 수 있는 게 아니잖아요. Cái việc phục vụ ở đây không phải là cứ muốn làm là làm được ạ. 구원을 받아야 할 수 있는 건데요. Phải nhận được sự cứu rỗi thì mới phục vụ được ạ. 정말 영광스러운 직분이지 않습니까? Đây chẳng phải là một cái chức vụ rất là vinh quang hay sao ạ? 하나님을 향한 마음이 식어져 버릴 때 봉사에 게을러지게 됩니다. Nhưng mà khi mà cái sự chọn lòng đối với Đức Chúa Trời bị mất đi rồi thì sẽ trở nên lười biếng trong việc phục vụ ạ. 그리고 아사 왕이 전심으로 하나님을 의지했을 때는 승리했어요. 전쟁에서. Khi vua Asa chọn lòng đối với Đức Chúa Trời thì vua đã thắng lợi trong chiến tranh ạ. 기쁨이 있었습니다. Đã có niềm vui ạ, 감사가 có 있었습니다. sự cảm tạ 승리했으니까요. bởi vì đã thắng lợi rồi ạ. 이 구스 군대가요 100만 대군이 남유다를 쳐들어왔습니다. Quân Cút đã dẫn 1 triệu quân xuống để tấn công Nam Juda. 근데 이 아사 왕은 약 58만 명, 그러니까 60만 정도 되는 군사로 나가 싸웠어요. Và vua Asa thì dẫn theo 580.000 quân, tức là khoảng 600.000 quân ra để đối đầu chống lại quân Cút ạ. 그러니까 한 2배 되는 적이요. 우리보다 2배 되는 거예요. 적의 수가, 군사 수가. Tức là số lượng của kẻ thù, quân của địch là gần như gấp đôi quân của mình rồi, đúng không ạ? 그런데 그런 대적을 상대했을 때 승리했습니다. Nhưng mà khi mà đối đầu với kẻ thù đông hơn mình gấp đôi như vậy, nhưng mà vua Asa vẫn đã thắng lợi ạ. 우리도 그렇습니다. 우리가 대적하기 어려운 우리의 진짜 대적들이 있잖아요. Và chúng ta cũng vậy, chẳng phải là chúng ta cũng có những cái kẻ thù
rất là khó để đối đầu hay sao ạ? 우리의 끈질긴 육신이 있습니다. Chúng ta có cái thể xác dai dẳng này ạ. 죄성을 가진 육신이 있습니다. Chúng ta có cái thể xác mang theo bản tính tội lỗi ạ. 그리고 마귀는 이 세상으로 우리를 유혹합니다. Và ma quỷ thì nó sử dụng những cái thứ thế gian này để cám dỗ chúng ta. 세상의 유혹이 얼마나 강렬합니까? Và cái sự cám dỗ của thế gian thì mạnh biết bao ạ. 그런데 우리가 하나님께 전심일 때는 죄성을 그리고 이 세상을 이깁니다. Tuy nhiên khi chúng ta chọn lòng đối với Đức Chúa Trời thì chúng ta chiến thắng được cái bản tính của thể xác và chiến thắng được cám dỗ của thế gian ạ. 하나님의 도우심으로요. Nhờ sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 기쁨이 있고요. Vì thế nên là có niềm vui ạ, 감사가 있습니다. có sự cảm tạ. 그런데 하나님을 향한 마음이 식어져 버리면요. Tuy nhiên cái tấm lòng hướng đến Đức Chúa Trời trở nên nguội lạnh đi thì sao ạ? 작은 유혹 하나 이기기 어렵습니다. Thì rất khó, dù là một cái sự cám dỗ rất nhỏ thôi nhưng mà rất khó để thắng được nó ạ. 그러니까 후회만 남고 자책이 됩니다. Thế là chỉ còn lại cái sự hối hận và tự trách bản thân ạ. 그리고 아사 왕이 하나님께 전심이었을 때는 하나님께만 부르짖었습니다. Và khi vua Asa chọn lòng đối với Đức Chúa Trời thì vua chỉ kêu cầu Đức Chúa Trời thôi ạ. 하나님께 기도했습니다. Vua đã cầu nguyện với Đức Chúa Trời ạ. 하나님만 의지했습니다. Và vua đã chỉ dựa dẫm vào Đức Chúa Trời ạ. 이 14장 Đoạn 14 ạ, 9절입니다. câu 9 ạ. 9절 읽어주세요. Đoạn 14 câu 9, 9절 10절 읽어주세요. câu 9 câu 10 ạ. Sê-rách người Cút kéo một lực lượng gồm 1 triệu quân với 300 cỗ xe tiến đánh người Juda và họ đi đến Maresa. Asa kéo ra nghênh chiến và dàn trận trong thung lũng Sephata gần Maresa. 구스 대군이 100만 대군이 지금 남유다로 들어왔습니다. 1 triệu quân Cút đã kéo xuống đánh người Juda. 그때 아사 왕이 하나님께 기도한 게 11절이에요. Và lúc đó thì vua Asa đã cầu nguyện với Đức Chúa Trời nằm ở trong câu 11 đấy ạ. 아사 왕이 얼마나 하나님을 간절히 의지하는지 봐보셔요. Chúng ta hãy xem là vua Asa này đã dựa dẫm vào Đức Chúa Trời khao khát biết bao nhá. 그 하나님 여호와께 부르짖어 가로되 여호와여 강한 자와 약한 자 사이에는 주밖에 도와줄 리가 없사오니 우리 하나님 여호와여 우리를 도우소서. 우리가 주를 의지하오며 주의 이름을 의탁하옵고 이 많은 무리를 치러 왔나이다. 여호와여 주는 우리 하나님이시오니 원컨대 사람으로 주를 이기지 못하게 하옵소서. Asa cầu khẩn Jehovah Đức Chúa Trời mình, lạy Đức Jehovah, ngoài Chúa chẳng ai giúp người yếu thắng được người mạnh. Lạy Jehovah Đức Chúa Trời của chúng con, xin giúp đỡ chúng con, vì chúng con nương cậy nơi Ngài. Nhân danh Chúa, chúng con đương đầu cùng đoàn quân đông đảo này. Đức Jehovah ôi, Ngài là Đức Chúa Trời của chúng con, xin đừng để loài người thắng hơn Chúa. 하나님께 전심이었던 아사 왕은요 하나님을 의지했고 하나님께 기도했습니다. Vua Asa khi chọn lòng đối với Đức Chúa Trời thì đã cầu khẩn với Đức Chúa Trời và dựa dẫm vào Đức Chúa Trời ạ. 뿐만 아니라 세상 사람의 기준으로는 이해가 되지 않는 비상식적인 행동을 했어요. Không những thế, vua còn làm một cái hành động khác thường, dưới cái nhìn của người khác thì người ta thấy là nó không bình thường ấy. 여러분 60만 명으로 100만 명을 치러 나간다라는 것은 사실 비상식적인 이야기입니다. Thưa mọi người, cái việc mà đem theo 600.000 quân ra đánh với 1 triệu quân, đó là một cái hành động khác thường đúng không ạ? 무모한 거예요. Đó là hành động khinh suất. 믿음의 행위가 그래요. Vốn dĩ là cái hành động của đức tin là như vậy ạ. 믿음의 행위는 하나님을 의지하는 거기 때문에요. Bởi vì hành động của đức tin là dựa dẫm vào Đức Chúa Trời ạ. 믿음이 없는 사람들이 봤을 때는 무모해 보입니다. Thế là khi mà những người không tin, người ta nhìn vào hành động của những người tin làm thì người ta thấy khác thường. 왜 저래? Ồ, sao lại làm vậy? Sao lại làm thế? 왜 저렇게 계속 전도하는 거야? Sao mà cứ truyền giảng như thế kia? 저렇게 싫어하는데. Trong khi mà người ta ghét như vậy. 믿음이 없는 사람들이 볼 때는 믿음이 있는 사람들의 행동이 무모해 보입니다. Nhiều khi những người không có đức tin nhìn vào những người có đức tin hành động thì thấy là khác thường ạ. 아사 왕이 하나님을 의지했을 때는 믿음이 있었어요. Khi vị vua Asa này chọn lòng với Đức Chúa Trời thì đã có đức tin ạ. 근데 우리가 하나님을 향한 전심을 잃어버리면요. Tuy nhiên khi chúng ta đánh mất đi cái sự chọn lòng đối với Đức Chúa Trời 하나님을 의지하지 않습니다. thì chúng ta sẽ không dựa dẫm vào Đức Chúa Trời 하나님께 기도하지 và 않습니다. cũng không cầu nguyện với Đức Chúa Trời ạ. 지극히 상식적인 일만 하게 됩니다. Và sẽ chỉ làm những cái việc rất chi là mang tính thưởng thức ạ. 그렇기 때문에 하나님의 능력을 경험할 수가 없게 되는 거예요. Bởi vì thế nên là không có trải nghiệm được quyền năng của Đức Chúa Trời ạ. 그때 아다가 전심이었을 때는 주변 사람들에게 향기를 뿜는 힘을 주는 사람이었습니다. Lúc mà Asa chọn lòng đối với Đức Chúa Trời thì Asa đã làm được đã thực hiện được một cái đời sống là
tỏa ngát hương thơm của Chúa ạ. 그러니까 아사 왕이 전심이었을 때 그런 아사 왕을 보고 많은 사람들이 하나님께 돌아왔었어요. Khi mà vị vua Asa chọn lòng đối với Đức Chúa Trời thì nhiều người nhìn vào vua Asa đã quay trở về với Đức Chúa Trời ạ. 역대하 15장 9절입니다. Đoạn 15 câu 9 ạ. 같이 읽죠. Câu 9 á, chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 또 Vua tập 유다와 hợp tất cả 베담네의 những người 무리를 Juda, người 모으고 Benjamin và 에브라임과 những tiểu dân của 므낫세와 các bộ 시몬 tộc 가운데서 Ephraim, 나와서 Manasseh và 저희 중에 Simeon 운구하는 đang 자를 cư trú giữa 모았으니 họ. Vì 이는 có nhiều 이스라엘 người bỏ 사람들이 Israel đến 아사의 theo vua 하나님 Asa, thì 여호와께서 thấy Giê-hô-va 그와 Đức Chúa Trời ở 함께하심을 cùng 보고 vua. 아사에게로 돌아오는 자가 많았음이로다. 이스라엘 사람들이 아사의 하나님 여호와께서 그와 함께하심을 보고 아사에게로 돌아오는 자가 많았음이더라. Có nhiều người bỏ Israel đến theo vua Asa khi thấy Giê-hô-va Đức Chúa Trời ở cùng vua ạ. 여러분 우리가요 하나님께 전심인 사람들을 보면 느껴지는 게 있습니다. Thưa mọi người, có điều mà chúng ta sẽ cảm nhận được khi nhìn thấy những cái người mà sống trọn lòng với Đức Chúa Trời ạ. 아 나도 저렇게 살고 싶다. Mình cũng muốn được sống như vậy ạ. 아 나도 저렇게 살아야 되는데. Đáng ra là mình cũng cần phải sống giống như thế. 그러니까 하나님께 전심인 분들은요 그리스도의 향기를 뿜어내는 거예요. Thế nên những ai mà chọn lòng đối với Đức Chúa Trời ạ, thì sẽ có thể tỏa ngát được hương thơm của Đấng Christ ạ. 그런데 우리가 하나님을 향한 마음이 식어져 버리면 다른 분들에게 걱정 근심이 됩니다. Tuy nhiên khi mà tấm lòng của chúng ta bị đánh mất đi sự chọn lòng hướng đến Đức Chúa Trời thì đời sống của chúng ta sẽ trở thành cái đời sống mà thành nỗi lo lắng cho người khác ạ. 저 형제님 저렇게 신앙생활 하시면 안 될 텐데. Ôi, cái người anh em kia mà thực hiện đời sống đức tin như vậy thì không được. 저 자매님 저러시면 안 될 텐데 걱정된다. Người chị em kia không nên thực hiện như thế với vậy. Tự nhiên mình lo lắng cho người chị em đó ạ. 하나님을 향한 마음이 사라졌기 때문이에요. Đó là bởi vì cái tấm lòng hướng đến Đức Chúa Trời của người chị em đó của anh chị em đó đã bị mất đi ạ. 그리고 아사 왕이 하나님을 전심으로 섬겼을 때는 하나님 앞에 자주 모였습니다. Mà khi vua Asa thì chọn lòng với Đức Chúa Trời thì vua đã thường xuyên nhóm họp trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 10절. Trong câu 10. 아사 왕 15년 3월에 저희가 예루살렘에 모이고 Vào tháng 3 năm thứ 15 đời trị vì của Asa, họ tụ họp 어때요? tại Jerusalem ạ. 우리가 하나님께 마음이 전심일 때는 자주 모이고 싶잖아요. Thưa mọi người thấy sao? Khi mà mình chọn lòng đối với Đức Chúa Trời thì mình thường xuyên muốn nhóm họp lại, đúng không ạ? 모임 가는 게 그렇게 기다려지잖아요. Và rất là mong chờ đến những cái ngày có buổi nhóm ạ. 근데 하나님을 향한 마음이 식어져 버리면요. Tuy nhiên khi tấm lòng hướng đến Đức Chúa Trời trở nên nguội lạnh đi ạ, 모임이 왜 이렇게 많아? 불평이 됩니다. thì sẽ trở nên bất mãn bất bình là tại sao lại có nhiều nhóm họp như vậy. 여러분 만약에 예수님께서요. Nhưng mà giả sử nếu mà Đức Chúa Giêsu ạ 우리 매일 여기서 만나자 그러면 어떻게 하실래요? nói với chúng ta rằng là mỗi ngày chúng ta hãy gặp nhau ở đây nhá, thì chúng ta sẽ làm thế nào ạ? 지각하실 겁니까? Chúng ta có đi muộn được không ạ? 죄송하다고 못 온다고 예수님께 문자 보내실 겁니까? Rồi có thể nào mà gửi tin nhắn cho Đức Chúa Giêsu rằng là Chúa ơi xin lỗi bởi vì con có việc bận nên con không đến được không ạ? 하나님께 마음이 전심일 때는 모임 나가는 게 전심이 됩니다. Khi mình chọn lòng đối với Đức Chúa Trời thì cái việc đi đến nhóm mình cũng chọn lòng luôn ạ. 모임 가는 게 마음이 무거워지고 힘들다라고 하는 것은 하나님을 향한 마음이 사라졌다는 거예요. Việc mà mình cảm thấy gánh nặng nề khi mà đi đến nhóm như thế vậy thì có nghĩa là cái tấm lòng hướng đến Đức Chúa Trời của mình đã bị nguội lạnh đi và mình không còn chọn lòng với Đức Chúa Trời nữa ạ. 그리고 하나님께 마음이 전심일 때는요 하나님께 드리는 삶이 됩니다. Và khi vị vua Asa sống chọn lòng đối với Đức Chúa Trời thì vua đã sống một cái đời sống dâng lên cho Đức Chúa Trời ạ. 11절. Câu 11 ạ. 그날에 노락하여 온 물건 중에서 소 700과 양 7천으로 여호와께 제사를 드리고 Lúc ấy họ lấy 700 con bò đực và 7.000 con chiên trong số chiến lợi phẩm đã mang về làm tế lễ dâng lên Đức Giê-hô-va. 18절 같이 읽겠습니다. Câu 18 chúng ta cùng đọc với nhau nhé. Vua 저가 đem vào 또 đền 그 thờ 부친의 Đức Giê-hô-va 구별한 các vật mà 물건과 vua 자기의 cha 구별한 và chính 물건 mình đã 곧 biệt riêng ra 은과 thánh 금과 gồm vàng, 기명들을 bạc và các 하나님의 vật dụng. 전에 드렸더니 하나님께 전심일 때는 뭔가 하나님께 드리고 싶어져요. Khi chọn lòng đối với Đức Chúa Trời thì muốn dâng cái thứ gì đó lên cho Đức Chúa Trời ạ. 시간도 드리고요. Cũng dâng thời gian của 내 mình 귀한 lên cho 것도 Chúa. 드리고요. Cũng dâng những cái thứ quý giá của mình lên cho Chúa ạ. 근데 하나님에 대한 마음이 사라지면 하나님 앞에 인색해집니다. Tuy nhiên khi cái tấm lòng hướng đến Đức Chúa Trời bị đánh mất đi ạ
thì sẽ trở nên keo kiệt với Chúa ạ. 교제 나가는 시간이 아깝게 되고요. Cảm thấy tiếc cái thời gian đến tiếc cái thời gian khi mà mình đi nhóm ạ. 심지어 봉사하는 시간까지 아깝게 느껴지게 됩니다. Thậm chí là có khi còn tiếc cả cái thời gian phục vụ ạ. 아사가 하나님 앞에 전심이었을 때는요, 아주 비장한 각오로 살았었습니다. Khi vua Asa sống trọn lòng đối với Đức Chúa Trời thì vua đã sống một cái đời sống bi tráng ạ. 여기 역대하 15장 Sách Sử Ký 2 đoạn 15 12절 13절입니다. câu 12 và câu 13. 같이 읽겠습니다. Câu 12 câu 13 chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 또 Họ kết ước 마음을 với nhau, 다하고 hết lòng, hết 성품을 ý, 다하여 tìm kiếm 열조의 Giê-hô-va Đức 하나님 Trời của 여호와를 tổ mình. 찾기로 Tất cả những 언약하고 ai không tìm 무릇 kiếm 이스라엘 Giê-hô-va Đức 하나님 Trời của 여호와를 Israel 찾지 thì sẽ 아니하는 bị xử 자는 tử, bất 대소 luận nhỏ hay 남녀를 lớn, 물어나고 nam hay 죽이는 nữ. 것이 마땅하다 하고, 아이고, 하나님을 찾지 않은 자는 누구든지 죽이는 게 마땅하다. Xử tử bất luận nhỏ hay lớn, nam hay nữ, những ai không tìm kiếm Đức Giê-hô-va. 정말 아사 왕의 각오가 비장했죠. Thực sự là cái sự quyết tâm quả quyết của Asa rất là bi tráng đúng không ạ? 우리도 하나님 앞에 전심일 때는요, 마음이 비장합니다. Khi mà chúng ta chọn lòng với Đức Chúa Trời ạ, thì tấm lòng của chúng ta cũng rất bi tráng ạ. 결심이 있고요. Chúng ta có sự quyết tâm, 각오가 있습니다. chúng ta cũng đưa ra cái sự quả quyết ạ. 그런데 하나님에 대한 마음이 식어져 버리면 현실과 타협을 하게 되고요. Tuy nhiên khi mà tấm lòng của chúng ta hướng đến Chúa bị nguội lạnh đi thì chúng ta trở nên thỏa hiệp. 작은 유혹에 쫓아 우리가 넘어지게 됩니다. Thỏa hiệp với hiện thực tức là chúng ta dễ dàng bị sa ngã và ngay cả là một cái cám dỗ rất nhỏ ạ. 그리고 아사 왕이 하나님께 전심이었을 때는요, 인정에 매달리지 않았습니다. Và khi vua Asa chọn lòng với Đức Chúa Trời thì vua đã không có bị trói buộc bởi cái tình người ạ. 15장 16절 Đoạn 15 câu 16 á. 같이 읽죠. Chúng ta cùng đọc nhé. 아사 왕의 모친 mẹ 마아가가 vua Asa đã làm 아세라의 một hình tượng 가증한 ghê tởm cho 목상을 thần 만들었으므로 Asera. 아사가 Nên 그 vua Asa 태유의 cách chức thái 위를 hậu của bà, 패하고 đánh 그 đổ hình 우상을 tượng ấy và 찍고 nghiền 바 nát, rồi 기드론 thiêu đốt trong thung 시냇가에서 lũng Sét-hồn. 불살랐으니 이 아사 왕의 어머니가 우상을 만든 거예요. Mẹ của vua Asa đã làm ra hình tượng ạ. 그런데 왕의 어머니면 많은 영향력을 사람들에게 끼칠 수 있잖아요. Và chẳng phải là mẹ của vua thì sẽ có thể rất là dễ gây ảnh hưởng nhiều đến nhiều người khác hay sao ạ? 왕의 어머니가 섬기는 우상이면 사람들이 영향을 받을 수 있잖아요. Bởi vì là hình tượng mà mẹ của vua thờ nên là sẽ có thể khiến cho nhiều người khác bị ảnh hưởng ạ. 그러니까 아사 왕은 인정사정 보지 않고 그 어머니 태우의 위치를 박탈시켜 Thế 버렸습니다. là vua Asa đã không có để ý đến tình người nữa mà vua đã cách chức thái hậu của mẹ vua ạ. 인정 중에 가장 끈끈한 게 모자 관계, 어머니와 아들 관계인데 Trong cái tình người thì cái tình người khăng khít nhất đó chính là mối quan hệ tình mẹ, tình con, mẫu tử đúng không ạ? 근데 그때 아사는 하나님께 전심이었기 때문에 인정보다는 하나님의 뜻이 우선이었습니다. Tuy nhiên khi mà vua Asa chọn lòng đối với Đức Chúa Trời thì vua coi cái ý muốn của Đức Chúa Trời là hơn là tình người ạ. 우리가 하나님께 전심일 때는 Khi chúng ta chọn lòng đối với Đức Chúa Trời ạ 사람들의 반응 뭐 크게 신경 안 씁니다. thì chúng ta không quan tâm mấy đến cái phản ứng của người khác ạ. 사람들에게 비난받고 핍박받고 그렇게 신경 안 써집니다. Và chúng ta cũng không quan tâm mấy đến cái việc mà bị người khác bắt bớ hay nói này nọ. 하나님이 알아주시면 되거든요. Bởi vì chỉ cần Đức Chúa Trời biết là được ạ. 그리스도 예수의 사람들은 육체와 함께 그 정과 욕심을 십자가에 못 박았느니라. Những người thuộc về Đấng Christ Giêsu đã đóng đinh xác thịt cùng với các đam mê và dục vọng của mình trên thập tự giá rồi ạ. 내가 사람들에게 좋게 하랴 하나님께 좋게 하랴. Còn bây giờ tôi muốn được lòng loài người hay Đức Chúa Trời ạ? 사람들에게 기쁨을 구하랴. Có phải tôi đang cố gắng làm đẹp lòng loài người không? 내가 지금까지 사람의 기쁨을 구하는 것이었다면 그리스도의 종이 아니니라. Nếu tôi vẫn cố làm đẹp lòng loài người thì tôi chẳng phải là đầy tớ của Đấng Christ ạ. 이 바울도 하나님께 전심이었던 사람이었잖아요. Chẳng phải sứ đồ Phaolô cũng là một người chọn lòng đối với Đức Chúa Trời hay sao ạ? 그는 하나님을 기쁘시게 하는 것 그것으로 만족하고 살았었습니다. Và ông đã sống thỏa mãn và vui mừng chỉ với cái việc là làm vui lòng Đức Chúa Trời ạ. 우리도 하나님께 전심일 때는 인정보다는 하나님이 우선이에요. Thế là khi mà chúng ta chọn lòng đối với Đức Chúa Trời thì thay vì cái tình người đó thì chúng ta sẽ
coi Đức Chúa Trời là ưu tiên hơn ạ. 우리가 하나님에 대한 마음이 식어지면 사람의 눈치를 보게 됩니다. Khi mà tấm lòng của chúng ta hướng đến Đức Chúa Trời bị nguội lạnh đi á, thì chúng ta bị để ý đến ánh mắt, cái nhìn của người khác ạ. 사람들의 반응을 살피게 됩니다. Và chúng ta lại đi quan sát cái phản ứng của người khác ạ. 사람들의 눈치를 살피느라 하나님의 뜻을 행하기에 주저하게 됩니다. Mãi quan sát cái ánh mắt của người khác, cái nhìn của người khác, nên là lại chần chừ do dự trong cái việc làm công việc của Chúa ạ. 하나님의 뜻을 알면서도 사람들의 반응을 생각한다는 걸 행하지 못하게 돼요. Trong khi biết rõ ý muốn của Đức Chúa Trời là gì rồi, nhưng mà bởi vì để ý đến cái nhìn của người khác nên là cứ chần chừ do dự không có làm ạ. 하나님을 향한 전심을 잃어버렸기 때문입니다. Đó là bởi vì đã mất đi sự chọn lòng đối với Đức Chúa Trời rồi ạ. 아사가 하나님께 전심으로 살았을 때 그 결과가 무엇이었습니까? Khi vua Asa sống chọn lòng đối với Đức Chúa Trời thì cái kết quả vua nhận được là gì ạ? 역대하 15장 15절입니다. Sách Cao Sử Ký 2 đoạn 15 câu 15 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. Toàn 온 thể 유다가 Juda 이 vui mừng về 맹세를 lời thề ấy, 기뻐한지라 vì họ hết 우리가 lòng 마음을 tình nguyện, hết 다하여 sức tìm 맹세하고 kiếm Đức 뜻을 Giê-hô-va và 다하여 gặp được 여호와를 Ngài. 찾았으므로 Đức Giê-hô-va ban cho họ 여호와께서도 được bình 저의 an từ 만난 phía. 바가 되시고 그 사방에 평안을 주셨더라. 우리가 마음을 다하여 맹세하고 뜻을 다하여 여호와를 찾았으므로 Họ hết lòng thề nguyện, hết sức tìm kiếm Đức Giê-hô-va 여호와께서 저희의 만난 바가 되시고 và gặp được Ngài ạ. 하나님께서 만나 주셨어요. Đức Chúa Trời đã gặp họ ạ. 하나님께서 그들에게 능력을 베풀어 Và 주셨어요. Đức Chúa Trời Ngài đã ban năng lực của Ngài cho họ. 하나님께서 그들에게 평안을 주셨어요. Và Đức Chúa Trời đã ban bình an cho họ ạ. 하나님께 전심인 사람들이 누릴 수 있는 축복입니다. Đây chính là cái sự chúc phước mà những người chọn lòng đối với Đức Chúa Trời sẽ được hưởng thụ ạ. 아사는 하나님이 주시는 평강 가운데 살았습니다. Vua Asa đã được sống ở trong sự hòa bình, bình an mà Đức Chúa Trời ban cho ạ. 그런데 시간이 흘렀어요. Tuy nhiên thời gian trôi qua. 역대하 16장 1절. Đoạn 16 câu 1 ạ. 아사 왕 36년에 Vào năm thứ 36 đời trị vì của Asa, 이스라엘 왕 바하사가 유다를 치러 올라와서 라마를 건축하여 사람을 유다 왕 아사에게서 왕래하지 못하게 하려 한지라. thì vua Israel là Ba-esa đi lên đánh Juda và xây đồn lũy Rama để không cho ai ra vào lãnh thổ của Asa vua Juda. 예, 당시요 남쪽에는 유다, 아사 왕이 다스렸던 유다, 북쪽이 이스라엘입니다. Và thời đó thì Nam Juda là ở phía dưới là do vua Asa cai trị, còn Bắc Israel ở phía trên ạ. 근데 북이스라엘 왕이 라마까지 쳐들어온 거예요. Nhưng mà vua của Bắc Israel đã tấn công xuống tận Rama. 이 라마는 남유다 수도 예루살렘에서 약 6km 정도 거리에 있습니다. Và Rama là cái thành cách Jerusalem khoảng 6 km ạ. 그러니까 수도 바로 6km 앞에다가 그 성을 건축하니까요. 아사 왕 입장에서 신경이 많이 쓰였을 거예요. Bởi vì kẻ địch đã đến tận Rama cách thủ đô có 6 km và đang xây dựng cái thành ra như vậy rồi thì là vua của Nam Juda thì Asa không thể nào mà không lo lắng được ạ. 아사 왕이 불안했을 겁니다. Có lẽ là Asa đã cảm thấy bất an ạ. 그때 아사 왕이 방법을 생각해냈는데요. Và lúc đó thì Asa đã nghĩ ra cái cách để cách ạ. 이스라엘 약 북서쪽, 그러니까 이쪽에는 아람 왕 베나단에게 부탁을 해요. Và Asa đã nhờ Ben Hadad là vua của Aram ở tít phía bắc trên cái Bắc Israel ạ. 뇌물을 주면서요. Ý là hối lộ ấy. 네, 그래서 아람 왕이 이제 북이스라엘 이 뒤편을 공격하게 됩니다. Thì vua của Aram thì tấn công Bắc Israel ở sau lưng của Israel. 그러니까 이쪽 남쪽으로 군인들을 주둔시켰던 북이스라엘 왕이 이제 군대를 뺄 수밖에 없게 되는 거죠. Thế là mà bây giờ thì vua của Bắc Israel đang kéo hết quân xuống để đánh Nam Juda như vậy rồi thì không còn cách nào khác, đành phải rút quân về. 어쨌든 북이스라엘은 이제 물러갔습니다. Nói chung là Bắc Israel thì đã rút quân về lại Bắc Israel ạ. 자, 그런데 여기서 보면요. Tuy nhiên ở đây ạ, 아사 왕의 마음이 많이 달라져 있었죠. chúng ta thấy được là tấm lòng của vua Asa đã khác biệt đi rất nhiều ạ. 분명히 하나님을 의지해서 구스 100만 대군을 이겼던 사람이었는데요. Rõ ràng Asa là một người bởi vì dựa dẫm vào Đức Trời nên đã đánh thắng được 1 triệu quân cút như vậy chỉ với 600.000 quân của mình ạ. 지금은 하나님이 아닌 사람을 의지하고 있습니다. Nhưng mà bây giờ thì Asa lại đi dựa dẫm vào con người chứ không phải là Đức Chúa Trời nữa ạ. 우리도 그러거든요. Chúng ta cũng thế ạ. 우리도 어떤 일을 겪습니다. Chúng ta trải qua một cái việc gì đó. 우리 마음 상태를 알게 되는 일이 있습니다.
có những cái việc mà khiến cho chúng ta có thể biết được trạng thái tấm lòng của chúng ta là như thế nào. 분명히 전에는 더 어렵고 힘든 일도 주님을 의지해서 해결을 했었는데 Rõ ràng là trước đây có những cái việc xảy ra nó còn khó khăn và khổ hơn rất nhiều, nhưng mà mình vẫn đã dựa dẫm vào Đức Chúa Trời và đã giải quyết được cái việc đó. 어느 순간 하나님을 의지하지 않고 자기를 의지하고 주변 사람들을 의지하고 있는 거예요. Nhưng mà đến một cái khoảnh khắc nào đó, tự nhiên mình không còn dựa dẫm vào Đức Chúa Trời nữa, mình lại đi dựa dẫm vào chính mình và đi dựa dẫm vào những người xung quanh ạ. 훨씬 큰 일, 두려운 일 앞에서도 하나님을 의지하고 평안이 있었는데요. Khi đứng trước một cái sự việc khó khăn hơn rất nhiều, mình vẫn đã dựa dẫm vào Đức Chúa Trời và được hưởng cái sự bình an đó. 시간이 흘러서 작은 일에도 불안해하고 두려워하고 있는 나를 보는 날이 있는 겁니다. Nhưng mà khi mà thời gian qua đi, lại đến một ngày mình thấy được cái hình ảnh của mình, ngay cả trong cái việc rất nhỏ thôi mà mình lại đang không dựa dẫm vào Chúa, mẹ đã đang bất an ạ. 더 심각한 것은 그 상황 속에서도 내가 하나님을 찾고 있지 않다라는 거예요. Và điều còn nghiêm trọng hơn đó là trong cái hoàn cảnh đó mình lại đang không tìm kiếm Đức Chúa Trời ạ. 하나님께서 우리 마음을 알 수 있는 그런 상황들을 허락하십니다. Đức Chúa Trời Ngài cho phép những cái hoàn cảnh như thế để cho chúng ta có thể biết được tình trạng tấm lòng của mình ạ. 근데 거기서 끝나는 게 아니고 하나님께서는요, 하나님의 사람을 아사 왕에게 보내주셨어요. Và không chỉ kết thúc tại đó mà Đức Chúa Trời còn sai người của Ngài đến với Asa. 하나님께 마음이 멀어진 아사에게 하나님은 하나님의 사람을 보내셨습니다. Asa là một người đã bị xa cách tấm lòng của mình với Đức Chúa Trời. Bây giờ Đức Chúa Trời lại sai người của Ngài đến với Asa đó. 아사 왕이 마음을 돌이킬 수 있도록 하나님은요, 하나님의 사람 말씀을 보내주셨어요. Để có thể khôi phục lại được tấm lòng của vua Asa mà Đức Chúa Trời đã sai lời của Ngài đến với Asa thông qua người của Ngài. 여러분, 하나님이요, 아사가 마음이 떠났다 그래서 그 아사를 한심하게 보신 게 아닙니다. Thưa mọi người, khi mà tấm lòng của Asa bị rời xa Đức Chúa Trời như vậy, thì không phải là Đức Chúa Trời cảm thấy 무시하신 게 아니에요. không phải là xem thường vua Asa đâu ạ. 아사 왕을 미워하신 것도 아니에요. Mà cũng không phải là Đức Chúa Trời ghét Asa đâu ạ. 아사 왕을 그냥 그대로 방치하신 것도 아니에요. Mà cũng không phải là Đức Chúa Trời Ngài bỏ mặc Asa đâu ạ. 하나님은 하나님의 사람을 그에게 보내주셨어요. Mà Đức Chúa Trời Ngài đã sai người của Đức Chúa Trời đến với Asa. 아사 왕이 하나님을 잘 섬길 때도요, 하나님은 사람을 보내셨었어요. Lúc mà Asa thờ phượng Đức Chúa Trời giỏi tốt á, thì Đức Chúa Trời cũng đã sai người của Ngài đến với Asa. 그런데 아사 왕의 마음이 멀어져 있을 때도 하나님은 하나님의 사람을 보내셨어요. Nhưng mà kể cả lúc mà Asa tấm lòng bị xa cách với Đức Chúa Trời đi chăng nữa, thì Đức Chúa Trời Ngài vẫn đã sai người của Ngài đến với Asa. 여러분, 우리는요, 사랑을 베풀어 준 사람에게 배신을 당할 때 마음이 아픕니다. Thưa mọi người, khi mà chúng ta bị cái người mà mình đối xử cho tốt đó mà yêu thương như vậy mà lại phản bội mình á, thì mình sẽ cảm thấy rất là đau lòng ạ. 나에게 10번을 잘해준 사람이 한 번 서운하게 하면요, 그것 때문에 그 사람을 미워할 수도 있습니다. Rồi có thể là một cái người mà đối tốt với mình 10 lần rồi, nhưng mà chỉ đúng một lần không đối tốt với mình ạ, thì mình sẽ nảy sinh cái tấm lòng ghét người đó ạ. 그게 사람이에요. Đấy là con người ạ. 하나님은 그러지 않으셔요. Đức Chúa Trời thì không như vậy ạ. 하나님은 사랑이셔요. Đức Chúa Trời là tình yêu thương ạ. 오래 참으셔요. Ngài chịu đựng nhịn nhục lâu dài ạ. 하나님은 하나님으로부터 마음이 멀어진 아사 왕에게 하나님의 사람을 보내셨습니다. Đức Chúa Trời đã sai người của Đức Chúa Trời đến với Asa là một người đã bị xa cách lòng với Đức Chúa Trời ạ. 그게요, 하나님이 아사 왕에게 마음이 있으시다란 증거예요. Và đấy chính là bằng chứng cho thấy rằng Đức Chúa Trời luôn luôn chọn lòng của mình với Asa. 여러분, 우리도 그렇습니다. Thưa mọi người, chúng ta cũng như vậy ạ. 하나님께서 우리에게 성경을 주셨습니다. Đức Chúa Trời đã ban cho chúng ta kinh thánh ạ. 하나님 말씀을 주셨습니다. Đức Chúa Trời đã ban cho chúng ta lời của Đức Chúa Trời ạ. 1600년 동안 기록된 성경을 보존하셨습니다. Và Chúa đã bảo tồn cái sách kinh thánh trong suốt 1600 năm ạ. 1900년 전이 지났거든요. 이 성경이 완성된 지. Và sách kinh thánh thì đã được hoàn thành xong cách đây 1900 năm rồi ạ. 그런 이 고서를요, 오래된 책을 우리 손에까지 우리가 눈앞에 볼 수 있도록 이렇게 해주셨습니다. Và Chúa đã bảo tồn kinh thánh này trong suốt cái thời gian 1900 năm như vậy, để một cái cuốn sách lâu như vậy rồi có thể đến được tay của chúng ta như thế này.
그리고 하나님은 모임마다 우리에게 말씀을 주십니다. Và mỗi khi có buổi nhóm á, thì Đức Chúa Trời lại phán với chúng ta 하나님의 마음을 알려주십니다. để cho chúng ta biết được tấm lòng của Đức Chúa Trời. 모든 성경은 하나님의 감동으로 된 것으로 교훈과 책망과 바르게 함과 의로 교육하기에 유익하니 Cả Kinh Thánh đều được Đức Chúa Trời cảm thúc, có ích cho sự dạy dỗ, khiển trách, sửa trị và huấn luyện mọi người trong sự công chính ạ. 이는 하나님의 사람으로 온전케 하며 Để người của Đức Chúa Trời được toàn vẹn và sẵn sàng cho mọi việc lành ạ. 예, 우리가 더 온전해질 수 있도록 우리에게 말씀을 주신 거예요. Để cho chúng ta có thể trở nên trọn vẹn hơn mà Chúa phán lời của Ngài với chúng ta. 그 말은 하나님은 그리스도인들을 포기하지 않으신다는 겁니다. Lời đó có nghĩa là Đức Chúa Trời Ngài không từ bỏ Cơ Đốc nhân ạ. 자녀가 아무리 말썽을 부려도요, 부모가 먼저 다가갑니다. Cho dù con cái có hư đốn đến đâu đi chăng nữa thì bố mẹ vẫn luôn tiến đến với con trước ạ. 부모는 자녀를 품어줍니다. Và mà bố mẹ vẫn luôn ôm lấy con ạ. 부모는 자녀를 기다려줍니다. Và bố mẹ thì luôn chờ đợi con cái ạ. 우리 하나님 아버지도 그러셔요. Và Đức Chúa Trời Cha của chúng ta cũng như vậy ạ. 하나님은 우리에게 말씀을 주셔요. Đức Chúa Trời Ngài phán với chúng ta. 우리에게 마음이 있으시다는 증거입니다. Đấy chính là bằng chứng cho thấy rằng Ngài luôn chọn lòng của Ngài với chúng ta. 더 놀라운 것은 하나님은요, 우리에게 꼭 필요한 말씀을 주셔요. Và một điều đáng kinh ngạc hơn nữa đó là Đức Chúa Trời Ngài luôn phán với chúng ta những cái lời thực sự cần thiết ạ. 하나님께서 아사 왕에게 정말 필요한 말씀을 주셨습니다. Đức Chúa Trời thực sự đã ban cái lời cần thiết với Asa. 여기 16장 9절. Đoạn 16 câu 9 ạ. 여호와의 눈은 온 땅을 두루 감찰하사 전심으로 자기에게 향하는 자를 위하여 능력을 베푸시나니. Vì mắt của Đức Giê-hô-va soi xét khắp thế gian để giúp sức cho người nào chọn lòng đối với Ngài. 아사가 이랬었거든요. Vị vua Asa đã từng sống như vậy ạ. 아사가 하나님께 전심이었거든요. Bởi vì Asa đã chọn lòng đối với Đức Chúa Trời ạ. 그래서 하나님의 능력을 많이 받았었거든요. Bởi vì thế nên là vua Asa đã đón nhận được rất nhiều năng lực từ Đức Chúa Trời ạ. 진짜 하나님은 아사 왕에게 꼭 필요한 말씀을 해주셨어요. Đức Chúa Trời thực sự Ngài đã phán cái lời thực sự nhất định cần thiết cho Asa. 아사가 이 말 들었을 때 분명히 과거를 생각해 볼 수 있었을 겁니다. Và có lẽ là rõ ràng khi mà nghe cái lời này nghe cái lời này thì Asa đã nhớ lại quá khứ ạ. 여러분, 하나님은요, 우리에게 꼭 맞는 말씀을 주셔요. Thưa mọi người, Đức Chúa Trời Ngài nhất định sẽ ban cho chúng ta lời phù hợp với chúng ta. 환자들을 돈으로 생각하는 의사는 Một bác sĩ mà chỉ nghĩ đến tiền khi mà gặp bệnh nhân nhé. 진단할 때 대충 진단하고요, 처방도 대충 해줍니다. Thì khi mà đưa ra chuẩn đoán thì cũng chuẩn đoán đại khái, rồi khi mà kê đơn thuốc cho bệnh nhân đó thì cũng kê đại khái thôi ạ. 비슷한 증상을 보이는 환자들에게 비슷한 진단, 비슷한 처방을 해줘요. Khi mà gặp những cái bệnh nhân nào mà có triệu chứng tương tự như nhau á, thì sẽ đưa ra cái chuẩn đoán tương tự như thế vậy, rồi cũng đưa ra cái kê cho một cái đơn thuốc tương tự như vậy. 그런데 환자의 입장에서 생각해주는 의사들이 있어요. Nhưng mà có những bác sĩ đứng ở lập trường của bệnh nhân và nghĩ cho bệnh nhân ạ. 동일한 증상을 보일지라도 그 환자의 상황과 사정에 맞게 처방을 해주고 안내를 해줍니다. Mặc dù là thấy được một cái triệu chứng triệu chứng là 네. cái triệu chứng tương tự như vậy đi chăng nữa, nhưng mà vẫn đưa ra cái chuẩn đoán và cũng kê cho một cái đơn thuốc phù hợp với cái hoàn cảnh và tình cảnh của bệnh nhân ạ. 우리 하나님이 그러십니다. Và Đức Chúa Trời của chúng ta cũng như vậy ạ. 요한계시록 2장 3장에 보면 이 7교회에 하신 말씀이 있습니다. Ở trong sách Khải Huyền đoạn 2, 3 thì có nói có những cái bức thư gửi cho 7 hội thánh ạ. 하나님께서 동일한 내용을 7교회에 보내신 게 아니에요. Không phải là Đức Chúa Trời gửi cái cùng một nội dung giống nhau cho 7 hội thánh đâu ạ. 그 교회에 맞는 말씀을 해주셨어요. Mà Đức Chúa Trời đã phán những cái lời phù hợp với từng hội thánh ạ. 그 교회에 딱 필요한 말씀을 주셨어요. Chúa đã ban cho cái lời thực sự cần thiết cho từng hội thánh ạ. 서신서도 그렇습니다. Và các bức thư tín ở trong ta nước cũng như vậy ạ. 고린도 전후서는요, 고린도 교회에 맞는 성경이에요. 딱 맞는 말씀이에요. Cô-rin-tô nhất và Cô-rin-tô 2 là những cái lời mà đúng phù hợp với các thánh đồ ở hội thánh Cô-rin-tô ạ. 갈라디아서는요, 갈라디아 교회에 꼭 필요한 말씀이었어요. Và sách Galati chính là những cái lời thực sự nhất định cần thiết cho hội thánh Galati ạ. 그 말은 Và lời đó có nghĩa là gì ạ? 정말 하나님께서 각 사람, 각 교회에 관심이 많으시단 거예요. Điều đó có nghĩa là Đức Chúa Trời Ngài quan tâm nhiều đến từng hội thánh, đến từng cá nhân ạ. 딱 필요한 말씀을 주셨던 겁니다. Và Ngài ban cho cái lời mà thực sự cần thiết ạ. 여러분, 우리가 말씀 들을 때 진짜 신기한 게 있습니다. Thưa mọi người, khi chúng ta lắng nghe bài giảng ạ, thì có cái điều mà chúng ta cảm thấy
Khi mà chúng ta lắng nghe bài giảng thì có điều rất thần kỳ ở đây ạ. 우리가 뭐 영상으로 말씀을 듣거나 직접 말씀을 들을 때요. Khi mà chúng ta trực tiếp nghe bài giảng như thế này hoặc là nghe bài giảng qua video ạ. 이원 목사님이 우리 각자의 마음과 사정을 다 아시는 게 아니잖아요. Không phải là mục sư Yohan biết rõ được sự tình và tình trạng của từng người chúng ta, đúng không ạ? 근데 그 말씀을 들을 때 우리가 책망을 받습니다. Nhưng mà khi mà chúng ta lắng nghe bài giảng đó thì chúng ta lại bị khiển trách. 마음이 찔립니다. Lòng của chúng ta bị day dứt ạ. 또 마음에 힘을 얻습니다. Và nghe chúng ta cũng đón nhận được cái sức mạnh cho tấm lòng ạ. 격려를 받습니다. Chúng ta cũng được khích lệ ạ. 진짜 놀라운 거예요. Đấy là một cái điều thực sự đáng kinh ngạc. 하나님께서 역사하시는 거예요. Đấy là Đức Chúa Trời Ngài đang làm việc đấy ạ. 그 말씀 가운데 역사하시는 하나님께서 우리 각자에게 필요한 메시지를 주신 거예요. Đức Chúa Trời là đấng làm việc ở trong lời của Ngài thì Ngài ban cho từng người chúng ta một cái thông điệp phù hợp nhất ạ, cần thiết nhất ạ. 정말 우리 마음에 관심이 많으시다는 겁니다. Điều đó chứng minh rằng Chúa quan tâm rất nhiều đến chúng ta. 우리를 향한 하나님의 마음은요, 정말 늘 전심이져요. Tấm lòng của Đức Chúa Trời hướng đến chúng ta luôn là trọn lòng ạ. 하나님은 아사 왕에게도 정말 필요한 말씀을 주셨습니다. Và thực sự là Đức Chúa Trời Ngài cũng đã ban lời cần thiết cho vua Asa. 근데 아사 왕은 그 사랑의 책망을 듣고 화를 냈어요. Nhưng mà Asa lại tức giận khi nghe lời khiển trách yêu thương của Đức Chúa Trời. 자기에게 하나님 말씀을 전해준 사람을 감옥에 집어넣습니다. Rồi đã bỏ tù nhốt cái người của Đức Chúa Trời là người truyền lời của Đức Chúa Trời cho mình đó vào trong ngục ạ. 하나님의 말씀을 무시한 거예요. Đấy là coi thường lời của Đức Chúa Trời đấy ạ. 아사 왕이 그 책망을 듣고 다시 마음을 돌이켰다면 다시 능력을 얻을 수 있었을 거예요. Nếu như khi nghe lời của trách đó mà Asa hồi tâm ăn năn thì có lẽ là Asa cũng đã nhận lại được hồi phục và nhận lại được quyền năng từ Chúa ạ. 삼손이 삶 가운데 정말 많은 잘못을 했었습니다. Samson đã làm rất là nhiều điều sai phạm ở trong đời sống của mình ạ. 근데 그런 삼손이 전심으로 하나님께 회개했을 때 하나님의 능력을 베풀어 주셨어요. Nhưng mà khi Samson chọn lòng hồi tâm ăn năn trước mặt Đức Chúa Trời thì Đức Chúa Trời đã ban lại quyền năng của Ngài cho Samson ạ. 여러분 우리도 하나님의 책망을 들을 때가 있습니다. Thường có những lúc mà chúng ta bị nghe những cái lời của trách ạ. 그 책망의 말씀을 들을 때에 반응에 따라서 내가 지혜로운 사람인지 미련한 사람인지 알 수 있어요. Và tùy theo cái phản ứng của mình như thế nào khi mà nhận lời của trách đó thì mình có thể biết được rằng mình là người khôn ngoan hay là mình là một kẻ ngu dại ạ. 잠언 9장입니다. Sách Châm ngôn ạ. Đoạn 9 ạ. 잠언 9장 Châm ngôn đoạn 9 ạ. 8절. Châm ngôn đoạn 9 câu 8 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 거만한 자를 책망하지 말라. 그가 너를 미워할까 두려우니라. 지혜 있는 자를 책망하라. 그가 너를 사랑하리라. 예. 물론 사소한 것, 사사건건 책망하는 것도 지혜가 아닙니다. Hiển nhiên thì cái việc mà đi quả trách rồi tức giận và la mắng bởi vì cái chuyện nhỏ nhặt thôi thì đó là một cái điều không khôn ngoan ạ. 성경에서 말씀하시기를 면책이 숨은 사랑보다 낫다고 말씀하셨습니다. Tuy ở trong sách Kinh Thánh thì có nói rằng một lời của trách tỏ tường hơn là yêu thương kín đáo ạ. 면책이라고 하는 것은 얼굴 앞에서 얼굴 보고 하는 책망인데요. Của trách tỏ tường là gì ạ? Đó là trước mặt và của trách ạ. 상대방이 잘 되길 바라는 마음으로 하는 말이잖아요. Và nói ra cái lời của trách như vậy đó là với cái tấm lòng là muốn đối phương trở nên tốt hơn ạ. 근데 거만한 자는 그 책망을 받았을 때 책망해 준 사람을 미워합니다. Nhưng mà cái kẻ nhạo báng thì sao? Khi mà nghe lời của trách đó thì lại ghét cái người của trách mình ạ. 책망한 사람의 얼굴 보고 싶지 않아요. Và không muốn gặp mặt cái người của trách mình nữa ạ. 그걸 싫어요. Rồi còn ghét ạ. 더 이상 아무 얘기 듣고 싶지 않아요. Và không muốn nghe thêm cái lời gì từ người đó nữa ạ. 그러면요, 더 나은 사람으로 발전할 수가 없는 겁니다. Thế thì bản thân sẽ không thể nào mà tiến bộ phát triển trở nên một người tốt hơn ạ. 그러면 그 미련한 모습 그대로 남게 되는 거예요. Và sẽ cứ ở lại với cái hình dạng ngu dại như vậy ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 지혜로운 사람은 그 책망을 받습니다. Người khôn ngoan thì người ta tiếp nhận lời của trách ạ. 그래서 자기를 변화시켜 Và 나갑니다. người ta thay đổi bản thân mình ạ. 그리고 자기를 위해 책망해 준 사람을 고마워하고 사랑하게 됩니다. Rồi trở nên biết ơn đến cái người của trách mình và yêu thương người của trách mình ạ. 여러분, 책망을 들을 때 우리의 마음은 어떻습니까? Nhưng mà khi mà chúng ta nghe lời của trách thì tấm lòng của chúng ta thế nào ạ?
내 마음이 찔리는 말씀을 들을 때 우리 마음은 어떻습니까? Khi mà chúng ta nghe những cái lời nào của Chúa mà khiến cho lòng của mình bị day dứt cắn rứt như vậy thì mình cảm thấy như thế nào ạ? 자, 그러면 진짜 중요한 것은 우리가 늘 전심으로 신앙생활을 해야 되잖아요. Tuy nhiên một điều quan trọng là chẳng phải là chúng ta cần phải luôn thực hiện đời sống đức tin với sự chọn lòng hay sao ạ? 자, 우리가 전심으로 하나님을 섬기고 싶지 않습니까? Chẳng phải chúng ta cũng muốn chọn lòng phục vụ Chúa hay sao ạ? 어떻게 우리가 전심을 늘 품을 수 있을까요? Làm thế nào để chúng ta có thể luôn giữ được cái sự chọn lòng này ạ? 신앙은 결코 어렵지 않습니다. Đời sống đức tin thì không khó đâu ạ, 결코 복잡하지 않습니다. và không có phức tạp đâu ạ, 단순해요. rất là đơn giản thôi ạ. 우리가 전심을 품기 위해서는요. Để chúng ta có thể có được cái sự chọn lòng ạ, 먼저는 thì trước tiên ạ, 철저하게 회개해야 됩니다. chúng ta cần phải ăn năn triệt để ạ. 내가 전심이 아니란 걸 알았을 때 철저하게 회개해야 됩니다. Khi mà nhận biết ra rằng mình đang không còn chọn lòng với Chúa nữa thì mình cần phải ăn năn triệt để ạ. 그 어떤 것을 잃었을 때보다 우리는 더 간절해져야 합니다. Chúng ta cần phải khao khát hơn nữa, kể cả khi là mình hơn là khi mà mình mất cái thứ gì đó ạ. 여러분, 우리가 건강을 잃었을 때 우리는 간절해집니다. Khi mà mình mất đi cái thứ gì đó thì mình sẽ trở nên khao khát ạ. Ví dụ khi mà mình mất đi sức khỏe thì mình sẽ trở nên khao khát ạ. 빨리 병이 나으면 좋겠다. Mình khao khát là mong mình có thể nhanh chóng khỏi lại. 그리고 우리가 사랑하는 사람들이 큰 병에 걸려도 우리는 간절해져요. Và khi mà những người thân yêu của chúng ta sức khỏe có khó khăn, sức khỏe có vấn đề thì chúng ta cũng có cái tấm lòng khao khát ạ. 저희 아버지가 입원해서 쓰러졌을 때 전 너무나 간절했었습니다. Cái đợt trước khi mà bố của thầy bị ngất. bị ngất ạ. Bị ngất thì lúc đấy là tấm lòng của thầy cũng đã rất là khao khát ạ. 제가 아버지를 많이 사랑해서도 아니고 제가 효자라서 그런 것도 아니에요. Không phải là bởi vì thầy yêu thương bố của mình, hiếu thảo với bố của mình nên là như vậy đâu ạ. 그냥 아버지께 죄송했고 Mà chỉ thấy là có lỗi với bố của mình ạ. 아버지가 구원받지 않고 하나님 만나는 것을 정말 원하지 않았어요. Và thực sự là thầy không muốn là bố của thầy gặp Đức Chúa Trời trong cái trạng thái chưa nhận được sự cứu rỗi ạ. 그때 진짜 간절했거든요. Và lúc đó thì tấm lòng của thầy đã thực sự rất khao khát ạ. 우리는 나의 건강을 잃거나 내 사랑하는 사람들이 큰 병에 걸렸을 때 마음이 간절해집니다. Khi mà chúng ta bị mất đi sức khỏe hay là những người thân thương của chúng ta bị mắc bệnh nặng thì tấm lòng của chúng ta trở nên khao khát ạ. 우리는 직장을 잃었을 때 마음이 막막해지죠. Khi chúng ta bị mất đi việc làm, bị mất việc ạ, thì tấm lòng của chúng ta cũng trở nên mù mịt đúng không ạ? 앞으로 어떻게 살아갈까? Không biết là về sau mình sẽ phải sống như thế nào. 큰 돈을 사기당했을 때는요. Rồi khi mà mình bị lừa mất một số tiền lớn thì sao ạ? 마음이 정말 아플 거예요. Thì có lẽ tấm lòng cảm thấy rất là đau ạ. 사람을 잃었을 때는요. Vậy thì khi mà mất đi tình yêu thương thì sao ạ? 사람이요. 내가 진짜 믿었던 사람. Khi mà mất đi cái người mất đi một người nào đó, tức là mất đi cái người mà mình thực sự tin tưởng đó thì sao ạ? 배신을 당했을 때 마음이 정말 힘들 거예요. Khi mà mình bị phản bội thì thực sự tấm lòng của mình sẽ cảm thấy rất đau đớn ạ. 그러면 주님을 사랑하는 마음을 잃었을 때는요. Vậy thì khi mình mất đi cái lòng yêu mến Chúa thì sao ạ? 주님은 내 건강보다 훨씬 중요하신 분입니다. Chúa là đấng còn quan trọng hơn rất nhiều so với sức khỏe của mình ạ. 내 돈보다 Còn 내 주변의 사람들보다 훨씬 중요하신 분이잖아요. chẳng phải Đức Chúa Trời là đấng quan trọng hơn rất nhiều so với tiền bạc hay là quan trọng hơn rất nhiều so với những người xung quanh của chúng ta hay sao? 그 주님을 향한 사랑을 잃었다면 Nếu như mình lại đánh mất đi cái tấm lòng yêu thương hướng đến Chúa như vậy 정말 우리 간절해져야 되지 thì 않겠습니까? chẳng phải là chúng ta nên trở nên cần phải khao khát hơn hay sao? 그 주님을 향한 사랑을 회복하기까지 정말 발버둥 쳐야 되지 않겠습니까? Chẳng phải là chúng ta cần phải vùng vẫy cho đến khi mà mình hồi phục được lại cái lòng yêu mến Chúa hay sao ạ? 근데 하나님은 우리가 돌이키면 분명히 그 마음을 회복시켜 주시겠다고 약속하셨어요. Mà Đức Chúa Trời thì đã hứa rồi ạ. Nếu như mà chúng ta ăn năn thì chắc chắn Đức Chúa Trời Ngài sẽ hồi phục lại tấm lòng đó cho chúng ta. 하나님의 구하시는 제사는 상한 심령이라 하나님이여 상하고 통회하는 마음을 주께서 멸시치 아니하시리이다. Sinh tế đẹp lòng Đức Chúa Trời ấy là tâm linh đau thương. Đức Chúa Trời ơi, lòng đau thương thống hối, Chúa không khinh rẻ đâu ạ. 여호와께서는 자기에게 간구하는 모든 자, 곧 진실하게 간구하는 모든 자에게 가까이 하시는도다. Đức Giê-hô-va ở gần mọi người cầu khẩn Ngài, tức ở gần mọi người thành tâm cầu khẩn Ngài ạ. 진실하게 간구하는 그 사람에게 하나님은 가까이 해주셔요. Tức là người nào mà thành tâm cầu khẩn Ngài thì Chúa sẽ ở gần người đó ạ. 만일 우리가 우리 죄를 자백하면 저는 미쁘시고 의로우사 우리 죄를 사하시며 모든 불의에서 우리를 깨끗게 하실 것이요.
Còn nếu chúng ta xưng tội mình thì Ngài là thành tín công chính sẽ tha tội cho chúng ta và tẩy sạch chúng ta khỏi mọi điều bất chính à. 여러분 예수님께서 십자가에 돌아가셨을 때 그 옆에 같이 십자가에 달려 죽어가던 강도가 있었습니다. Thưa mọi người, khi mà Đức Chúa Giêsu bị đóng đinh ở trên thập tự giá thì đã có hai tên tội phạm bị đóng đinh ở bên cạnh Ngài ạ. 그가 전심으로 하나님께 회개했을 때요. Khi mà một kẻ chọn ăn năn chọn lòng ăn năn với Chúa ạ, 예수님은 구원해 주셨습니다. thì Đức Chúa Giêsu đã cứu rỗi người đó ạ. 하물며 자녀된 우리가 Huống chi chúng ta là con cái của Đức Chúa Trời ạ. 하나님께 철저하게 회개할 때 새로운 마음을 주시지 않겠습니까? Khi chúng ta ăn năn triệt để với Chúa thì Chúa lại không hồi phục lại tấm lòng cho chúng ta hay sao ạ? 너희 중에 누가 아들이 떡을 달라 하면 돌을 주며 생선을 달라 하면 뱀을 줄 사람이 있겠느냐? Có ai trong các con khi con mình xin bánh lại cho đá hay là xin cá mà lại cho rắn chăng? 너희가 악한 자라도 자식에게 좋은 것을 줄 줄 알거든 하물며 하늘에 계신 너희 아버지께서 구하는 자에게 좋은 곳으로 주시지 않겠느냐? Vậy nếu các con vốn là người xấu còn biết cho con mình các vật tốt, huống chi cha các con ở trên trời lại không ban những vật tốt cho những người xin Ngài sao ạ? 우리가 하나님께 새로운 마음 전심을 달라고 할 때 하나님이 안 주실까요? Khi mà chúng ta chọn lòng cầu khẩn, cầu xin Chúa như vậy thì Chúa lại không ban cho chúng ta sao ạ? 우리가 전심을 회복하지 못하는 이유는 우리가 철저하게 회개하지 않기 때문 아닐까요? Lý do mà chúng ta vẫn chưa chọn lòng được với Đức Chúa Trời có phải là bởi vì chúng ta vẫn chưa ăn năn triệt để hay không ạ? 잘못된 건 느껴요. Cảm nhận được là mình sai trái ạ. 이게 아니란 걸 우리는 생각을 해요. Và cũng nhận ra rằng là cái điều này là không phải ạ. 근데 철저하게 회개하지 않기 때문에 Nhưng mà 우리가 bởi vì- 전심을 회복하지 못하는 겁니다. Nhưng mà bởi vì không ăn năn triệt để nên chúng ta không khôi phục lại được cái sự chọn lòng đối với Chúa ạ. 우리는 더욱 철저해져야 합니다. Chúng ta cần phải triệt để hơn nữa ạ. 하나님 앞에 마음을 정말 철저해져야 됩니다. Thực sự là chúng ta cần phải triệt để ăn năn triệt để hơn nữa trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 하나님은 늘 우리에게 전심이시거든요. Bởi vì Đức Chúa Trời đối với chúng ta luôn là chọn lòng ạ. 하나님은 늘 우리를 Và 생각하시거든요. Đức Chúa Trời bởi vì Đức Chúa Trời Ngài luôn nghĩ cho chúng ta. 우리 마음은요. Nhưng mà tấm lòng của chúng ta thì sao ạ? 그리고 우리가 전심을 회복하기 위해서는 아주 간단합니다. Và cái cách để cho chúng ta có thể hồi phục lại được sự chọn lòng đối với Chúa rất là đơn giản thôi ạ. 우리 마음을 차갑게 하는 것들을 멀리하고요. Chúng ta hãy tránh xa những cái thứ khiến lòng của chúng ta bị nguội lạnh ấy ạ. 우리 마음을 뜨겁게 하는 것들을 가까이 하면 됩니다. Rồi chúng ta chỉ cần ở gần với những cái thứ khiến cho lòng của chúng ta trở nên nóng bỏng là được ạ. 우리 마음을 차갑게 하는 게 무엇일까요? Nhưng cái thứ làm cho tấm lòng của chúng ta nguội lạnh đi là gì ạ? 죄입니다. Đó là tội lỗi ạ. 10편 40편 Thi Thiên đoạn 41 ạ. Đoạn 40 ạ. (12절) Thi Thiên đoạn 40 câu 12. 같이 읽겠습니다. Đoạn 10편 40편 12절 Thi Thiên đoạn 40 câu 12 chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 무수한 재앙이 나를 둘러싸고 나의 죄악이 내게 미치므로 우러러볼 수도 없으며 죄가 나의 머리털보다 많으므로 내 마음이 사라졌음이니이다. 죄가 너무 많아서 내 마음이 사라졌습니다. Bởi vì tội ác nhiều khiến lòng con kinh hãi. Tiếng Hàn thì có nói là tấm lòng con bị biến mất ạ. 죄가 있을 때 어떤 마음이 사라질까요? Khi có tội lỗi thì tấm lòng gì sẽ bị biến mất đi ạ? 시편 51편 다윗의 기도처럼 자원하는 마음이 사라지고요. Giống như cái lời cầu nguyện của David ở trong sách Thi Thiên đoạn 51 đó là sẽ bị mất đi cái tinh thần tự nguyện ạ. 구원의 즐거움, 그 즐거운 마음이 사라집니다. Rồi cái tấm lòng vui mừng bởi vì sự cứu rỗi cũng biến mất đi ạ. 우상도 그렇습니다. Thần tượng cũng như vậy ạ. 우상이 있다면 Nếu như mà mình có thần tượng ạ, 하나님보다 더 열심으로 대하고 있는 것, những cái mà mình đang đối xử với nó chăm chỉ hơn 하나님보다 더 생각하고 là Đức Chúa Trời, nghĩ đến nó nhiều hơn là Đức Chúa Trời, 하나님보다 더 많이 보고 xem nó nhiều hơn là Đức Chúa Trời. 하나님보다 더 많이 접하는 거 있잖아요. Có những cái mà mình tiếp xúc với nó nhiều hơn là tiếp xúc với Đức Chúa Trời đấy ạ. 그게 우상입니다. Thì những cái đó là thần tượng đấy ạ. 그게 우리 마음을 빼앗아가요. Và những cái đó nó sẽ cướp mất đi lòng của chúng ta. 포도원을 허는 작은 여우를 잡으라고 하셨습니다. Chúa đã nói rằng hãy bắt lấy những con trồn nhỏ phá hoại vườn nho ạ. 내 마음의 즐거움을 빼앗는 세상 것들이 내 마음을 들락날락하고 있는데요. Nhưng cái thứ của thế gian này nó đã cướp mất đi tấm lòng của chúng ta, nó đang đi ra đi vào trong tấm lòng của chúng ta như vậy. 그걸 잡아야 합니다.
chúng ta cần phải bắt lấy nó. 그래 우리가 전심이 될 수 Và 있어요. như vậy thì chúng ta mới có thể chọn lòng với Đức Chúa Trời được ạ. 염려도 그렇습니다. Và cái nỗi lo lắng cũng như thế ạ. 염려도요, 우리 마음을 갉아먹는 거예요. Cái nỗi lo lắng nó sẽ bào mòn tấm lòng của chúng ta. 누가복음 21장에 염려가 마음을 둔하게 한다 그랬습니다. Ở trong sách Luca 21장. đoạn 20 đoạn 21 thì có cái lời nói rằng khiến lòng của con mê mẩn ấy ạ. 마음을 뺏는 거예요. Tức là tấm lòng bị cướp mất đi ấy ạ. 그래서 죄, 우상, Thế nên 그리고 염려를 멀리 하고요. tội lỗi, thần tượng và cái nỗi lo lắng đó chúng ta cần phải tránh xa. 우리 마음을 뜨겁게 해주는 것들을 아주 가까이 해야 됩니다. Và chúng ta cần phải ở rất gần với những cái thứ khiến cho lòng của chúng ta có thể nóng bỏng được ạ. 우주에서 가장 뜨거우신 분은 하나님이십니다. Đấng nóng bỏng nhất ở trong vũ trụ này đó chính là Đức Chúa Trời ạ. 하나님처럼 뜨거우신 분이 없습니다. Không có ai nóng hơn Đức Chúa Trời ạ. 정말 하나님은 모든 사람들을 사랑하시잖아요. Chẳng phải là Đức Chúa Trời Ngài yêu thương tất cả con người hay sao ạ? 지금도 구원받지 않은 사람들에게 사랑을 베풀어주고 Ngay 계시잖아요. cả bây giờ Đức Chúa Trời Ngài cũng đang ban cái lòng thương xót của Ngài cho những người chưa nhận được sự cứu rỗi ạ. 비를 주시고 결실기를 주시고 계십니다. Ngài vẫn đang ban cho mưa và ban cho mùa màng nhiều thực phẩm ạ. 그 하나님을요 우리가 가까이 해야 됩니다. Chúng ta cần phải ở gần Đức Chúa Trời đó ạ. 네, 하나님의 책 말씀이요. Ở gần lời của Đức Chúa Trời là sách Kinh Thánh này ạ. 말씀을 가까이 하지 않으면 nếu như 우리 chúng ta- 마음은 절대 뜨거워지지 않습니다. Nếu như chúng ta không gần gũi với lời Kinh Thánh á, lời của Chúa thì tấm lòng của chúng ta tuyệt đối sẽ không trở nên nóng được đâu ạ. 예레미야 23장입니다. Chúng ta mở sách Jeremiah 29절. 23 câu 29 á. 예레미야 23장 29절. Jeremiah đoạn 23 câu 29 á. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. Lời 나 ta chẳng 여호와가 phải như lửa, 말하노라 như 내 búa 말이 đập vỡ 불 đá 같지 sao. 아니하냐 Đức Giê-hô-va phán 반석을 vậy. 쳐서 부서뜨리는 방망이 같지 아니하냐. 여기 방망이는요 쇠몽둥이에요. 쇠망치입니다. Búa ở đây là cái búa sắt ấy ạ. 오한마라고 하죠. 건설 현장에서요 오한마 가지고 다 부술 수 있습니다. Ở trong một cái công trường người ta thi công, người ta muốn phá đổ cái gì đó thì chỉ cần có cái búa thì người ta có thể đập được vỡ hết ạ. 말씀이 그렇습니다. Và lời của Chúa cũng như vậy ạ. 하나님의 말씀은 우리 마음에 잘못된 것들을 부서뜨립니다. Lời của Chúa sẽ đập vỡ hết những cái thứ sai trái ở trong lòng của chúng ta. 뿐만 아니라 말씀은요 우리 마음에 불을 붙여주세요. Và không những thế, lời của Chúa còn nhem lửa cho lòng của chúng ta. 성경은 뜨거운 책이거든요. Bởi vì sách Kinh Thánh là một cuốn sách nóng ạ. 근데 어떤 분들이 이렇게 얘기하실 거예요. Nhưng mà có ai đó thì có lẽ là có ai đó sẽ nói như này ạ. 목사님, 제가 꾸준히 말씀 듣고 있습니다. Mục sư ơi, em cũng đang nghe bài giảng đều đặn ạ. 그리고 매일 말씀도 읽고 있습니다. Rồi mỗi ngày em cũng đều đọc sách Kinh Thánh. 그런데 마음이 뜨거워지지 않습니다. Nhưng mà tấm lòng của em chẳng thấy nóng lên tí nào. 예, 그럴 수 있습니다. Vâng, có thể như vậy ạ. 간절한 마음으로 말씀을 듣지 않으면 그럴 수 있습니다. Nếu như không nghe bài giảng với cái tấm lòng khao khát đó, thì có thể sẽ như vậy ạ. 예수님은 간절한 사람을 만나 주셔요. Đức Chúa Trời Ngài chỉ gặp những cái người nào khao khát thôi ạ. 예수님께서 몸된 교회 가운데 행하고 계십니다. Đức Chúa Giêsu thì Ngài đang làm việc ở trong hội thánh thân thể của Chúa ạ. 지금도 여기 계십니다. Và ngay cả bây giờ Ngài cũng đang ngự ở đây ạ. 누구의 마음을 만져 주시냐면요. Và Ngài sẽ chạm đến tấm lòng của ai ạ? 간절한 사람입니다. Chạm đến tấm lòng của những người khao khát ạ. 예수님의 두 제자가 엠마오로 내려갔습니다. Hai môn đồ của Đức Chúa Giêsu thì đang trên đường đi xuống Emmaus ạ. 그들은 예수님을 강권에서 붙잡았어요. Và hai người đó thì đã nài ép Đức Chúa Giêsu ở cùng với mình ạ. 그러니까 예수님이 그들과 함께 Vì 해주셨습니다. thế nên là Đức Chúa Giêsu đã ở cùng với hai người này ạ. 하나님의 뜻을 더 풀어주셨어요. Và Chúa đã giải thích rõ hơn cho họ hiểu được cái ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 말씀을 듣는 거 중요합니다. Cái việc nghe bài giảng là quan trọng ạ. 말씀을 읽는 거 Và 중요합니다. việc đọc sách Kinh Thánh cũng quan trọng ạ. 더 중요한 Và 것은요. điều quan trọng hơn là gì ạ? 간절한 마음이에요. Đó là cái tấm lòng khao khát ạ. 그때 예수님이 우리를 만나 주셔요. Phải có tấm lòng khao khát thì Đức Chúa Giêsu mới gặp chúng ta. 그래야 우리가 전심을 회복할 수 있어요. Phải như vậy chúng ta mới có thể khôi phục lại cái 그래야 sự 우리가 chọn lòng. 전심을 유지할 수 있어요. Phải như vậy chúng ta mới có thể duy trì được cái tấm lòng chọn lòng với Chúa ạ. 그리고 우리가 전심을 회복하기 위해서 유지하기 위해서는 Để cho chúng ta có thể khôi phục lại và duy trì được tấm lòng chọn lòng là gì ạ? 주의 일에 더 수고해야 됩니다. Đó là chúng ta cần phải vất vả hơn nữa trong công việc của Chúa. 신기하죠? Rất là thần kỳ đúng không ạ? 주의 일을 하면 피곤할 것 같은데 Nếu mà làm việc của Chúa thì chắc là sẽ mệt mỏi lắm ạ. 주의 일을 하는 게
전심을 회복하고 유지하는 방법이라는 거예요. Nhưng mà việc mà làm công việc của Chúa đó chính là cái cách để cho chúng ta có thể khôi phục sự chọn lòng và duy trì được sự chọn lòng đối với Chúa ạ. 요한복음 4장입니다. Rằng đoạn 4 ạ, 30절. câu 30 ạ. 요한복음 4장 34절입니다. Rằng đoạn 4 câu 34 nhé. 같이 읽겠습니다. Câu 34 ạ, chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 예수께서 Đức Chúa 이르시되 Giêsu nói 나의 với họ, 양식은 lương 나를 thực của 보내신 ta 이의 là làm 뜻을 theo ý 행하며 muốn của Đấng 그 đã sai 일을 ta 온전히 và hoàn tất 이루었은 công việc của 이것이니라. Ngài. 이 상황은 예수님께서 사마리아에 있는 여자를 전도하시기 위해 가셨을 때예요. Cái cảnh này đó chính là cái lúc mà Đức Chúa Giêsu đến Samari để truyền giảng cho người phụ nữ ở Samaria. 그때 예수님의 제자들이 이제 먹을 거를 구하러 갔다가 예수님께 이제 왔어요. 먹을 걸 가져왔습니다. Ở lúc đó thì các môn đồ của Đức Chúa Giêsu đã đi vào trong làng để kiếm được cái đồ ăn và đã quay trở lại với Chúa và nói rằng chúng con đã đem đồ ăn về đây ạ. 제자들이 예수님께 이거 드세요 했더니요. Và các môn đồ thì có mời Đức Chúa Giêsu là xin Chúa hãy dùng những cái đồ ăn này ạ. 예수님께서 그들에게 말씀하시기를 나는 너희가 모르는 나의 양식이 있다. Thì Đức Chúa Giêsu đã phán với các môn đồ rằng ta có thức ăn để ăn mà các con không biết ạ. 그러니까 예수님의 제자들이 궁금했던 거예요. Thế là các môn đồ mới thắc mắc ạ. 누가 우리 전에 뭐 먹을 걸 예수님께 갖다 드렸나? Không biết là trước khi chúng ta về có ai đó đã đem cái thức ăn gì đó đến cho Chúa ăn rồi hả? 네, 아니요. 그때 이제 예수님이 이렇게 말씀하신 거예요. 나의 양식은 Nhưng mà không phải đâu ạ. Lúc đó Đức Chúa Giêsu có nói rằng lương thực của ta là 나를 보내시니 하나님의 뜻을 행하며 그 하나님의 일을 온전히 이루는 이것이다. lương thực của ta là làm theo ý muốn của Đấng đã sai ta và hoàn tất công việc của Ngài ạ. 우리가 밥을 먹을 때 즐겁습니다. Khi chúng ta được ăn cơm thì chúng ta thấy vui đúng không ạ? 힘이 납니다. Chúng ta có sức ạ 만족함이 있습니다. và chúng ta thấy thỏa mãn ạ. 우리 영혼의 양식이 무엇일까요? Vậy thì lương thực cho linh hồn của chúng ta là gì ạ? 하나님의 뜻을 행하는 거예요. Đó là làm theo ý muốn của Đức Chúa Trời. 하나님의 일을 이루는 거예요. Đó là hoàn tất ý muốn của Đức Chúa Trời. 양식이기 때문에 밥이기 때문에 하나님이 주시는 힘이 있어요. Bởi vì có lương thực, bởi vì mà có cái sức mà Đức Chúa Trời ban cho ạ. 만족함이 있습니다. Có sự thỏa mãn ạ. 하나님의 일을 할 때요. Khi chúng ta làm công việc của Đức Chúa Trời ạ. 하나님을 향한 마음을 더 일으켜 주시고요. Chúa sẽ đánh thức lại cái tấm lòng của chúng ta hướng đến Chúa hơn ạ. 정말 우리 마음을 하나님으로 채워 주셔요. Và thực sự là lấp đầy Đức Chúa Trời vào trong tấm lòng của chúng ta. 하나님의 일을 할 때요. Khi chúng ta làm công việc của Đức Chúa Trời ạ. 그런데 우리가 주님의 일과 복음 전하는 일에 인색해지면 우리 마음은 메말라지게 됩니다. Tuy nhiên khi mà chúng ta trở nên keo kiệt trong công việc của Chúa, chúng ta keo kiệt phục vụ công việc của Chúa thì tấm lòng của thì tấm lòng của chúng ta sẽ càng bị biến mất đi ạ. 신기하죠? Rất là thần kỳ đúng không ạ? 네, 우리가 전심을 회복하고 유지하기 위해서는 주일에 더 힘쓰는 거예요. Thế nên là để cho chúng ta có thể khôi phục và duy trì được cái sự chọn lòng đối với Đức Chúa Trời thì chúng ta cần phải vất vả trong công việc của Chúa ạ. 여러분 아사 왕은 최소 15년은 하나님 앞에 전심으로 살았던 사람이었습니다. Ít ra thì vị vua Asa này cũng đã sống 15 năm chọn lòng đối với Đức Chúa Trời ạ. 그래서 그는 하나님의 능력을 받았습니다. Bởi vì thế mà vua đã nhận được quyền năng, sức lực từ Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 주목을 받았습니다. Cũng đã được Đức Chúa Trời để tâm đến ạ. 하나님께 쓰임을 Và 받았습니다. cũng đã nhận được sự sử dụng của Đức Chúa Trời ạ. 그가 하나님의 책망을 듣고 돌이켰다면 얼마나 좋았을까요? Nếu như lúc mà Đức Chúa Trời của trách ông mà ông ăn năn hồi tâm, ăn năn quay trở lại thì tốt đẹp biết bao ạ. 그가 끝까지 하나님께 귀히 쓰임 받았다면 얼마나 좋았을까요? Rồi nếu như mà Asa nhận được sự sử dụng quý giá từ Đức Chúa Trời đến cùng thì tốt đẹp biết bao ạ. 아사 왕도 나중에 그리스도의 심판대 앞에 설 텐데요. Sau này thì vua Asa cũng sẽ đứng trước tòa phán xét của Đấng Christ ạ. 아, 내가 그때 책망을 듣고 돌이켰어야 되는데 하는 후회를 하지 않겠습니까? Thì trong phạm có lẽ là vua Asa cũng sẽ cảm thấy hối hận rằng biết thế lúc đó khi được Chúa của trách như vậy thì mình hồi tâm ăn năn thì có phải tốt hơn không? 여러분 신앙은요 끝이 중요합니다. Thưa mọi người, cái ở trong đời sống đức tin thì cái sự kết thúc mới là quan trọng ạ. 일의 끝이 시작보다 낫고 Kết thúc một việc tốt hơn khởi đầu việc đó ạ. 신앙이 용두사미가 되면 안 되는 거예요. Đời sống đức tin của chúng ta mà lại trở thành đầu voi đuôi chuột thì không được nha. 한국어로는 용두사미잖아요. 베트남 말로는 코끼리 머리에 쥐 꼴입니다.
Đầu voi đuôi chuột, tiếng Hàn của nó là đầu rồng đuôi rắn ạ. 어쨌든 이 신앙생활은요 끝이 좋아야 됩니다. Nói chung là trong đời sống đức tin thì cái đuôi, tức là cái kết đó phải là quan trọng ạ. 그 말은 지금부터가 중요하다는 거예요. Thì điều đó có nghĩa là gì ạ? Đó là từ bây giờ là quan trọng ạ. 우리가 주님 오시기 직전의 시대에 살고 있습니다. Chúng ta đang sống ở trong cái thời đại mà cái sự tái lâm của Chúa đang ở ngay trước mắt ạ. 우리가 주님 곧 오실 거라고 이야기하고 있습니다. Chúng ta cũng nói rằng là Chúa đến mau chóng ạ. Chúa sắp đến ạ. 그러면 이제 우리가 주님을 만나는 거예요. Vậy thì là chúng ta sẽ gặp Chúa ạ. 그러면 전심으로 주님을 향하고 있을 때 만나면 좋지 않겠어요? Thì chẳng phải là khi mà mình đang còn chọn lòng với Đức Chúa Trời mà mình được gặp Chúa thì tốt hơn, đúng không ạ? 주님도 기뻐하시고 Chúa cũng vui mừng, 우리도 기쁘지 않겠습니까? rồi chúng ta cũng vui mừng. 그래서 정말 전심으로 회개해서 하나님께 능력을 받았던 한 사람 소개해드리고 마치겠습니다. Thầy sẽ giới thiệu cho mọi người một người chọn lòng đối với Đức Chúa Trời và sau đó thì đã chọn lòng ăn năn với Đức Chúa Trời và được Đức Chúa Trời sử dụng nhé. 사사기 16장입니다. Sách các quan xét 16장 đoạn 28절. 16. Các quan xét đoạn 16. 28절이요. Câu 28 ạ. 사사기 16장 28절. Sách các quan xét đoạn 16 câu 28 ạ. 예, 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. Bấy giờ 삼손이 Samson 여호와께 kêu cầu Đức 부르짖어 Giê-hô-va 가로되 주 Chúa Giê-hô-va 여호와여 ơi, xin Ngài 구하옵나니 nhớ đến con. 나를 Lạy Đức Chúa Trời, 생각하옵소서. xin ban sức mạnh cho 하나님이여 con chỉ lần 구하옵나니 này thôi. 이번만 Để 나로 con 강하게 báo thù dân 하사 Philippines 블레셋 về đôi mắt 사람이 của con. 나의 두 눈을 뺀 원수를 단번에 갚게 하옵소서 하고. 예, 삼손은 이성에 약했습니다. Samson thì yếu về mặt người khác giới ạ. 결국 하나님의 징계를 받아서 두 눈이 다 빠져버렸어요. Và cuối cùng thì Samson đã bị trừng phạt và đã bị móc mất hai mắt ạ. 그래도 삼손은요 마지막에 진실되게 회개했습니다. Nhưng mà cuối cùng thì Samson đã ăn năn chân thật ạ. 전심으로 회개했습니다. Đã ăn năn một cách trọn lòng ạ. 그러자 하나님께서 능력을 주셨어요. Và bởi vì thế nên là Đức Chúa Trời đã ban cho ông năng lực ạ. 그 블레셋 사람들과 함께 장렬하게 전사했지만 Mặc dù là Samson thì đã chết chung cùng với những người Philippines ở đó. 네, 그런데 살아있을 때 죽였던 사람보다 그가 죽을 때 죽인 사람이 훨씬 많았어요. Nhưng mà lúc mà Samson chết thì Samson đã giết chết nhiều người hơn so với lúc ông còn sống ạ. 하나님의 능력을 받았어요. Bởi vì Samson đã nhận được năng lực từ Đức Chúa Trời ạ. 그리고 히브리서 11장 믿음장에 삼손의 이름이 올라가 있습니다. Trong sách Hebrew đoạn 11 đoạn của Đức Tin đó thì Samson đã được ghi chép vào trong đoạn của Đức Tin ạ. 네. 하나님은 전심으로 회개하는 사람에게 정말 전심으로 능력을 베풀어 주십니다. Đức Chúa Trời Ngài sẽ chọn lòng ban năng lực của Ngài cho những cái người ăn năn chọn lòng ạ. 그런 사람들을 찾고 계십니다. Và Ngài cũng đang tìm kiếm người như thế vậy ạ. 그래서 우리가 Thế 그런 nên 사람이 되어야 되겠습니다. chúng ta cần phải trở thành người như thế ạ. 기도하고 Ta 마치겠습니다. cùng cầu nguyện và kết thúc ạ. 하나님 아버지, 저희를 구원해 주심에 감사드립니다. Đức Chúa Trời Cha của chúng con ơi, chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã ban cho chúng con sự cứu rỗi. 저희를 향한 그 하나님의 마음과 사랑을 더 알아가길 원합니다. Chúa, chúng con mong muốn rằng chúng con có thể hiểu rõ hơn nữa cái tấm lòng cũng như tình yêu thương Ngài hướng đến con, người hướng đến chúng con. 도와주시옵소서. Xin Chúa hãy giúp đỡ chúng con. 제가 하나님 앞에 늘 전심으로 살아갈 수 있도록 도와주심도 감사드립니다. Chúa, chúng con cũng dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã giúp đỡ chúng con để chúng con có thể sống trọn lòng với Chúa. 늘 뜨거운 마음으로 전심으로 하나님과 동행할 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa, xin Chúa Ngài giúp đỡ chúng con để chúng con có thể luôn luôn đồng hành cùng với Chúa với cái tấm lòng nóng bỏng, với sự chọn lòng. 이번 주에 있을 국제학교 집회 가운데서도 함께하여 주시옵소서. Xin Chúa Ngài cũng ở cùng với chúng con trong đợt hội thảo đang diễn ra tại trường quốc tế trong tuần này. 또 한국에서 학교 수양회가 시작이 되는데 함께해 주셔서 많은 영혼들이 구원받을 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, hội tu dưỡng mùa hè cũng đang bắt đầu được diễn ra ở bên Hàn Quốc. Vậy xin Chúa Ngài cũng giúp đỡ để sẽ có nhiều linh hồn hơn nữa tham gia và nhận được sự cứu rỗi.
예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. Amen.